Là các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ đi tiếp nối cái phần thiết kế với cái công cụ brush của chúng ta. Hôm trước thì mình đã chia sẻ cho các bạn về cách tạo ra công cụ brush rồi đúng không? Hôm nay thì chúng ta sẽ tạo ra những cái công cụ khác nhá. Nào. Lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây tôi có một cái tiêu chí cho các bạn lựa chọn, đó là gì? Chúng ta sẽ thiết kế về một cái sản phẩm về túi xách hay là một cái sản phẩm gì đó tùy các bạn. Nhưng tóm lại hôm nay thì chúng ta sẽ chọn như này nhá. Đấy ạ, chúng ta sẽ cửa sổ E. Sau đó thì các bạn sẽ chọn cho tôi đến một cái ổ, và tất nhiên là khi thiết kế thì bao giờ cũng phải có tư liệu. Và tư liệu của chúng ta có rất nhiều, các bạn nhìn chưa? Và đây là những cái thương hiệu về túi xách của chúng ta. Đó, thì các bạn có thể thấy rằng là khi mà mình kiếm những sản phẩm thì chắc chắn là nó sẽ có những cái sản phẩm rất tốt rồi. Được không ạ? Cách làm đơn giản như này thôi. Và tiếp theo nữa này, chúng ta bắt đầu thực hiện nó. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn vào đây, lúc này tôi sẽ đưa một cái sản phẩm vào trong cái thiết kế Photoshop của chúng ta và thực hiện cái lệnh đó là tách đối tượng ra. Đây là cái nguyên tắc đầu tiên khi nào. Và với cách tách như này thì ở đây tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức là chúng ta sẽ lọc cái sợi tóc của chúng ta ra bằng cách nào. Thì các bạn sẽ nhìn thấy trong cái công cụ E. Các bạn nhớ nhá, chúng ta sẽ lọc tóc bằng công cụ E như sau. Chúng ta chọn vào E số 2, bởi vì E số 1 là nó có tác dụng là quét qua đến đâu thì hình sẽ tẩy đến đấy. Ví dụ tôi mở khóa nhá. Nhìn này, các bạn nhìn E cho tôi tẩy phát là thủng mất rồi. Tôi thấy mất không? Bây giờ làm nào để lấy được cái giá trị này, thì ở đây là người ta sẽ có một cái thuộc tính cho các bạn, đó là tôi lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu. Ví dụ tôi sẽ đổ một cái màu vàng, hoặc là một cái màu xanh, hoặc là một cái màu tím hồng chẳng hạn như này. Và sau khi tôi đổ xong thì tôi đổ bằng đen. Và lúc này thì tôi sẽ kéo xuống dưới. Các bạn nhìn thấy chưa? Và sau khi kéo xuống dưới thì ở đây lúc này chúng ta sẽ tẩy bằng cách nào nhé. Tôi sẽ tẩy như này thì các bạn sẽ thấy mất. Đây là E số 1. Nhưng công cụ E số 2 của chúng ta nó có một cái thuộc tính như sau, đó là chúng ta sẽ chọn thuộc tính là cái phần nhìn này. Ví dụ trong trường hợp này nhé, chúng ta chỉ cần chọn là E và cái phần dưới là background nhé. Các bạn nhìn nhá, tôi tẩy nhé. Các bạn có nhìn thấy tẩy nó sẽ được đi xung quanh cái này không ạ? Nhìn thấy nhá. Và tất nhiên là cái này nó phải sử dụng một cái sự khéo léo như sau. Tôi sẽ chọn vào cái giá trị số 2 và tôi thu nhỏ đầu bút xuống và tôi tô rất khoát. Ví dụ như các bạn sẽ nhìn thấy chưa? Đây là tô này chỉ được cái vành bên ngoài thôi, còn bên trong chúng ta không tô hết được. Thì nó tùy thuộc vào áp lực của các bạn. Ví dụ bạn chọn 50 và chúng ta sẽ chọn vào thuộc tính đầu tiên nhé. Các bạn nhìn thấy không ạ? Thu nhỏ đầu bút xuống và chúng ta tô như này. Và khi tô xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã tách được cái phần bên tay trái của các bạn, nhìn thấy chưa? Đấy, các bạn nhìn nhá. Và tất nhiên là khi tô nhiều thì nó sẽ bị mất nhiều như này. Được chưa? Thì đây là cái cách mà chúng ta tô tẩy mất nhá. Còn phần thứ hai thì các bạn để ý cho tôi là trong quá trình khi làm thì chúng ta nên chọn là bút giữa. Cái bút này thì nó sẽ có thuộc tính là cái màu của chúng ta là màu đậm và màu background là màu trắng. Vậy thì lúc này chúng ta sẽ chọn màu thứ nhất là màu đậm nhá. Các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu đậm như này. Và màu thứ hai là màu dưới là background, thì tôi tích vào đây, tôi sẽ chọn cả hai và sau đó tôi thực hiện thao tác tôi tẩy nha. Đấy, các bạn có nhìn không ạ? Tôi sẽ tẩy cái vùng màu trắng và khi đi như này thì các bạn thấy là lúc này tôi đã tẩy được phần này nhá. Tôi chui vào trong tôi tẩy nha. Nhưng thu nhỏ đầu bút lại, chúng ta sẽ tô tiếp này. Các nhìn thấy không ạ? Và tất nhiên là xong quá trình khi tẩy như này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái sợi tóc của chúng ta đã tẩy được hết tất cả những tiêu chí được đặt lên đây rồi. Thì tôi sẽ dùng cái phương pháp là nhìn này, chúng ta tắt bỏ cái nền đi, nhìn thấy không, nó còn sợi tóc ạ. Và trong cái quy trình này thì các bạn để ý cho tôi một tí nữa là do cái hình nền của chúng ta cắt ra thì nó bị thủng quá lớn, nhìn thấy chưa? Chỗ này khi tích vào đây nó bị như này, tẩy đến đâu thì nó bị hình như này. Thì các bạn có thể dùng cái công cụ đó là Y dài. Công cụ Y dài số 1 là công cụ có tính năng phục chế từng phần. Phục chế từng phần nhá. Có nghĩa là tô đến đâu thì hình nó sẽ trở về hình dạng đầu tiên đến đấy, thì bạn chỉ cần quét qua đến đâu phát tự khắc nó sẽ trở về đến đấy. Thấy chưa? Trở về ảnh gốc đến đấy là được rồi. Chỗ này thì tôi sẽ tô nốt cái phần này. Chỗ này nó không được nẹm vào đây, nó chỉ đến đây thôi. Chỗ này đến đây đến lại, có nghĩa là tôi sẽ tô lại nó phục chế như ảnh gốc. Còn cái phần chân tóc ở phía trên thì tôi sẽ để lại. Các bạn nhìn thấy chưa? Tôi không muốn cho nó xuyên qua, nó chỉ đến đây thôi. Đấy.
Và sau khi mà đã làm xong được tổng quan toàn bộ tất cả đối tượng thì bắt đầu tôi đã tẩy được cái phần này. Và phần tay này cũng bị dính một tí này, tôi sẽ tẩy nốt phần này. Các bạn nhìn thấy cái này của tôi chưa? Trong quá trình khi mà tẩy xong cái này thì các bạn có thể thu nhỏ lại, và chúng ta đã tẩy được cái thứ nhất là chúng ta đã tách được cái phần này rồi. Và bây giờ thì chúng ta sẽ dùng cái công cụ đó là gì, lasso, và các bạn quét qua cái vị trí của cái vai đến cổ mặt. Các bạn sẽ quét qua những vị trí như thế này. Đấy chưa? Và giữ ship có thể loại trừ thêm nữa đây. Đây là phần dưới chúng ta chọn này. Và sau khi chọn xong thì lúc này tôi chọn vào công cụ select và tôi chọn vào cái phần đó là gì? Đối tượng của chúng ta phần phía dưới. Và sau khi chọn đối tượng phía dưới thì để cho nó chạy xong thì các bạn có nhìn thấy nó bám đuổi theo hình này của tôi không ạ? Nhìn thấy chưa? Vậy thì trước khi làm cái điều này thì các bạn để ý cho tôi một tí nhá. Nhìn này. Chúng ta sẽ kéo xuống đây F7. Chúng ta sẽ chọn đối tượng nhá. Các bạn nhìn chưa? Lúc này tôi sẽ thực hiện thao tác là chọn vào công cụ pen. Tại sao chọn công cụ pen? Bởi vì lúc này tôi chọn là pen đây, tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm. Các bạn đi thoải mái đi, đi đến đây, đi đến đây, đi đến đây thì chúng ta phải tính toán là chúng ta sẽ vòng lên một tí và chúng ta sẽ cắt đoạn này đi một tí. Đấy, sau khi đã làm xong thì tôi sẽ tích sang bên này, tôi tích sang bên này, và tôi tích sang bên này, tôi tích sang này, tôi tích vào này. Và sau khi làm xong thì lúc này tôi ấn vào Ctrl Enter thì tôi chọn phần dưới của người, tôi nhân bản lên. Các bạn hiểu cái tôi nhân bản không? Ví dụ các bạn có thể ấn vào biểu tượng lá Ctrl gì? Ctrl Z. Các bạn nhá. Ví dụ bạn ấn vào Ctrl X như này thì có phải nó cắt không? Chúng ta ấn vào Ctrl Shift V thì có phải là paste tại vị trí không? Hiểu cái này chưa? Và sau khi vị trí xong thì tôi sẽ tắt bỏ cái mặt này đi, chỉ còn mỗi cái hình thôi. Thì làm thế nào để chúng ta lấy được cái thân này? Thì các bạn có thể chọn vào cái công cụ như sau, đó là Object nha, Selection Tool. Và lúc này thì chúng ta dùng cái thao tác như sau là chúng ta quét qua toàn bộ cái người của chúng ta, là ngay tức nó chỉ chọn được người thôi nhé. Các bạn nhìn nào, chúng ta chọn này. Ví dụ trong trường này mà chọn này nó không hết này, nhìn chưa? Thì chúng ta có thể chọn giải pháp thứ hai là Select, chọn cái này. Nó sẽ chọn được cái vật thể bên trong của các bạn. Nhìn chưa? Và sau khi chọn ra vật thể xong thì các bạn sẽ phóng to cho tôi, thì ở đây nó có một cái thuộc tính này, nhìn này. Những trường hợp nào mà còn khuyết thiếu thì các bạn có thể dùng những cái giải pháp để làm sao cho nó nhiều hơn. Ví dụ, còn nhớ cái này không? Còn nhớ cái này không? Vậy thì ví dụ cái này thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta trừ được không? Thu nhỏ này, giữ phím An, trừ nối trong đây nhé. Giữ phím An, thu nhỏ này, trừ này. Được chưa? Chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm. Nếu bị thừa này thì chúng ta buông ra, chúng ta kéo ở đây để làm sao nó sẽ bám sát theo cái hình của các bạn. Nhìn thấy chưa? Và sau khi đã lấy xong tổng quan thì các bạn sẽ cần chọn cho tôi một cái thao tác là chúng ta đảo ngược cùng chọn bằng Ctrl Shift Y ngắn, và có thể được quyền là xóa đối tượng đi. Thì có phải xóa đi, có phải lúc này tôi sẽ có cái phần người là riêng biệt là tôi đã tách ra rồi không ạ? Và phần phía trên là cái đầu người đúng không ạ? Chúng ta có thể nối hai cái vị trí này lại với nhau bằng cách như sau, được không ạ? Chúng ta có thể nối lại bằng cách tôi chọn vị trí số 1, tôi chọn vị trí số 2. Nhưng trước khi mà nối lại thì các bạn để ý là cái phần này của tôi đã cắt rồi đúng không? Nhìn thấy chưa? Chúng ta có thể chọn vào cái công cụ lasso. Chúng ta sẽ quét qua đây và chúng ta chỉ lấy cái phần đầu người, phần phía trên thôi. Và sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ ấn vào Ctrl gì? Ctrl Z. Đã có đầu người rồi thì phần phía dưới có cái background màu trắng này thì tôi xóa đi. Được không ạ? Nhìn thấy chưa? Và lúc này các bạn có đồng ý tôi là tôi sẽ ép cả hai này thành một bằng Ctrl E không ạ? Nhìn Ctrl E chưa? Và với Ctrl E như này thì các bạn sẽ thấy là cái miếng cắt của chúng ta luôn luôn bị vạch như này. Nhìn chưa? Bởi vì chúng ta khi mà chúng ta chọn vùng chọn ấy thì nó sẽ chọn một nửa pixel bên trong và một nửa pixel bên ngoài. Nên chính vậy mà cái khe hở này sẽ có. Vậy làm nào để mất cái khe hở này mà nó đúng hệt như này thì các bạn sẽ chọn với cái công cụ Y dài. Y dài là công cụ phục chế từng phần của các bạn. Và tất nhiên là khi quét đến đâu thì hình nó sẽ mất đến đấy và nó đi lại đúng phiên bản ảnh gốc. Mà ảnh gốc thì chắc chắn nó sẽ làm sao, nó không bao giờ có những cái vệt như này luôn. Nhìn ra, thu nhỏ đầu bút lại và tô như này. Đấy, xong rồi. Các bạn thấy không? Để chúng ta thu nhỏ lên đây, thu nhỏ lên đây. Nếu bạn nào kỹ tính thì có thể dùng pen đồ lại bên trong như vậy. Y dài có tính năng phục chế từng phần. Và kết quả cuối cùng là chúng ta đã chọn được một cái đối tượng
Và đối tượng này thì các bạn có thể kiếm cho tôi một cái background để làm thiết kế, đấy là tùy ý của các bạn, được không ạ? Ví dụ phần thứ hai, sau khi làm xong chúng ta ấn vào Ctrl O. Lúc này chúng ta chọn đến một cái thư viện ảnh cho các bạn. Ví dụ tôi chọn vào Download, tôi chọn vào đây ạ. Và trong phần này thì các bạn sẽ nhìn thấy nó rất nhiều những cái background của chúng ta. Nhìn chưa? Chúng ta sẽ có những chất liệu như thế này. Thiên nhiên có, rồi có những cái biểu tượng nền tảng. Nhìn đúng không ạ? Chỉ việc ấn Ctrl A, Ctrl C và sau đó thì sang file thiết kế thì các bạn ấn vào Ctrl V như này và phóng to ra. Thì ngay lập tức khi background mà chúng ta đã thực hiện thì chúng ta có thể làm thao tác loại trừ màu đen. Thì chắc chắn phải là màu trắng rồi. Các bạn có nhìn thấy cái này tôi chưa? Đấy nhá. Nhưng bây giờ thì chúng ta sẽ đi tìm cái gì? Chúng ta đi tìm ra một cái thể loại như sau. Đó là tôi chọn vào file, tôi chọn vào công cụ Ctrl O. Sau khi Ctrl O xong thì tôi lăn chuột xuống rồi tôi xem cái background nó có không. Ok, chúng ta chọn vào nền đen trắng. Chúng ta sẽ kéo vào đây. Sản phẩm mẫu. Đây là nữ. Chúng ta sẽ kéo xuống dưới. Đó, các bạn có nhìn thấy không? Tất cả những cái chất liệu này, ví dụ tôi sẽ chọn một chất liệu như thế này. Sau khi làm xong tôi ấn vào Ctrl A, chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế thì tôi sẽ ấn vào Ctrl V như này. Và tất nhiên cái ảnh của chúng ta đã có rồi thì chúng ta sẽ phóng to này. Và tất nhiên phóng to thì chúng ta dùng cái lệnh như sau này, nhìn này. Ctrl Shift Alt gì? Các bạn nhìn nhé, Ctrl Shift Alt C như này, đúng không ạ? Và chúng ta giữ Shift để kéo theo một chiều góc như này. Rồi, sau khi làm xong thì cho xuống dưới tất cả thì bạn có nhìn thấy cái nền của chúng ta đã cắt được cái hình không? Nhìn chưa? Và lúc này ở đây chúng ta sẽ có một cái thao tác như sau là các bạn có nhìn thấy cái tóc này chưa? Tóc này chúng ta đang nó bị chẻ ngọn này, các bạn nhìn thấy không? Thì chúng ta cũng có một cái phương pháp này, chúng ta lập ra một layer mới và cho nó chui vào cái tóc, chui vào cả cái khung hình người. Để làm gì? Chúng ta dùng cái bút B là Y để chọn đúng cái màu vị trí đó và chúng ta tô lên. Ví dụ B như này tôi thu nhỏ lại cho các bạn nhé, như này. Các bạn thấy tôi tô như này đúng không? Nhưng khi tôi cho chui vào bằng Ctrl Alt G sao? Thì có phải nó sẽ có những cái biểu tượng này của các bạn không? Rồi bạn có thể cho nó đậm hơn thì bạn có thể làm như này. Hiểu cách làm chưa? Đấy, bạn có thể tô như này. Nhưng mà sợi tóc như này chúng ta sẽ cũng không đi tích làm gì đấy chưa? Nhưng ít nhất thì chúng ta có thể loại trừ được những cái vị trí nó bị như này. Cảm giác những cái sợi tóc của các bạn nó sẽ chuyển lên vào nền cho các bạn. Nhìn chưa? Đấy nha, chúng ta sẽ làm khéo léo thì qua đây là một cái cách mà để xử lý cho các bạn thôi. Các bạn thấy không? Có nghĩa là nếu mà các bạn để trơ thì các bạn có thấy rằng là cái tóc của chúng ta nó không nhuyễn vào nền không? Nhưng mà làm như này thì cái tóc chúng ta rất là nhuyễn vào nền. Và tất nhiên là đây cũng chỉ là một cái phương pháp cắt cho các bạn thôi. Các bạn có thể trở về F12 để quay trở lại. F12 là quay trở lại góc ban đầu. Nhìn thấy chưa? Bây giờ tôi sẽ dạy cho bạn một cái cách cắt thứ hai của các bạn, đó là gì? Chúng ta sẽ chọn một phương pháp, đó là gì? Dùng cái này đúng không? Các bạn có nhớ nào không? Chúng ta quét qua cái này thì sao? Đấy, các bạn có nhìn thấy cái hình thứ hai chúng ta nó tự chọn được những cái này chưa? Cắt rất chuẩn xác nha. Cắt rất chuẩn xác. Và với cái phương pháp này thì các bạn sẽ làm cho tôi một cái thao tác là bạn sẽ ấn vào mặt nạ giúp tôi nhé, ấn vào mặt nạ nha. Thì ngay lập tức cái hình này chúng ta sẽ cắt được luôn. Không phải cắt trên cắt dưới làm gì hết, cắt được luôn này, nhìn chưa? Đó, các bạn nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Và để muốn biết nó cắt được có chuẩn hay không thì các bạn sẽ phải làm một cái thao tác này, ấn vào Ctrl A, chọn hết, Ctrl C lại sang file thiết kế của chúng ta,填lại, paste vào. Được chưa? Và sau khi paste vào xong thì tôi sẽ cho xuống dưới tất cả này. Lại Ctrl T và giữ Ctrl Shift Alt C nhá, Ctrl Shift Alt C. Giữ phím Shift để kéo dài sang phải để nó background như này. Đây. Các bạn có nhìn thấy nó sẽ đỡ hơn rất là nhiều so với phiên bản kia của chúng ta. Và tất nhiên là trong quy trình này thì các bạn nhớ cho tôi là các bạn đi tìm cho tôi một cái một là các bạn sẽ lập ra một layer mới như này và cũng thực hiện thao tác dùng bút B này.
Tôi tô vào cho các bạn nhìn thôi. B các bạn tô đâu như này đúng không? Chúng ta cho chui vào bằng Ctrl Alt G. Thấy chưa? Nó không ra kết quả đúng không ạ? Thì với cái phần này nhá, các bạn nhìn này, buộc là tất cả những cái tiêu chí mà tóc như này thì bạn sẽ phải dùng cho tôi một cái bút dạng chấm để tự vẽ ra tóc. Bởi vì tách tóc sẽ không bao giờ sạch được. Nên buộc là chúng ta phải vẽ thêm tóc. Được không ạ? Và để muốn vẽ được thêm tóc thì chắc chắn là chúng ta phải chọn mấy cái tiêu chí như sau. Ví dụ chúng ta ấn vào F5. F5 là cái bảng tóc của chúng ta đây ạ. Hoặc là các bạn có thể ấn vào bút B và đây là bảng điều khiển của bút của chúng ta đúng không? Trong trường này tôi khuyên các bạn hãy dùng cho tôi một chiêu thức như sau là sổ xuống và chúng ta chọn vào bút name và bút stroke. Bút name ở đây chúng ta sẽ bỏ cái này đi. Chúng ta lại chọn vào thuộc tính tiếp theo là chọn vào cái này và cuối cùng là các bạn sẽ nhìn thấy. Các bạn có nhìn cái này của tôi không? Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi không ạ? Nhìn này dễ hơn rất nhiều, khi bạn tích vào đây một cái thì ở đây nó có thuộc tính này, nhìn này. Nét này vẽ ra này. Nhìn thấy nét vẽ ra chưa? Đây lập ra một name mới vẽ ra cho các bạn xem. Và cái này nó sẽ tương ứng với cái bảng F5 điều chỉnh cho các bạn. Thì ví dụ như chúng ta muốn chỉnh cho nó thưa lên thì chúng ta ở đây những cái nét bút của chúng ta như này. Có nhìn thấy cái nét bút tôi không ạ? Nó ít đi. Và cái bút đấy nó tên là gì thì các bạn nhìn thấy cái này chưa? Bút đây trong bút G nhá, vẫn là những cái bút G của chúng ta, nó có những cái bút nhài nhá. Được chưa? Ok, bây giờ tôi năn chuột xuống cho mọi người nhìn để cái bút đấy tại sao tôi lại để cái thuộc tính vừa rồi cho các bạn xem. Bởi vì để thuộc tính này thì chúng ta sẽ nhìn được cái đầu bút của chúng ta và chúng ta rất là dễ khi vẽ ra. Nha, chúng ta năn chuột xuống này. Có nhìn cái bút này chưa? Bút này cũng là một dạng nha. Nhìn thấy vẽ nét chưa? Vậy thì cái bút này có phải là khi mà chúng ta kéo này thì nó sẽ là rất căng thẳng, rất là nhiều này. Các bạn nhìn này. Kéo ở đây thì nó sẽ thưa dần mềm hơn này. Nhìn thấy chưa? Tất cả những thuộc tính nó để đưa cho các bạn những cái cách nhìn. Đây ạ. Ok, chúng ta sẽ chọn đây là độ xoay. Ok, thì bạn nhìn thấy chưa? Có nhìn cái nét này của tôi không? Vậy thì tôi sẽ đẩy cái giá trị này lên để làm sao tôi lấy nó rõ hơn. Nhìn chưa? Còn ít bút, nét bút ít không thì tùy thuộc cái này. Có nhìn sợi không? Và sau khi mà tôi đã chọn xong một cái sợi xong, ok, tôi đã thấy là khá là được rồi thì tôi sẽ dừng lại cái này và tôi thu nhỏ đầu bút xuống. Việc đầu tiên khi mà các bạn muốn vẽ một cái tóc thì bạn sẽ phải làm một thao tác như sau. Nhìn nhá. Xong rồi, lập trình xong rồi, tất cả mọi thứ xong rồi thì đầu tiên các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu bút liên quan đến bút B. Và bút B này thì hãy chọn một cái màu, thứ nhất là màu đậm. Nhớ nhé, y ngắn chỉ vào đây là màu đậm trước. Và đúng rồi, chúng ta vẽ ra này. Được chưa? Và cứ vẽ ra như này để lấy cái màu đậm đã và đi theo cái đường của tóc. Nhìn thấy không ạ? Các bạn có thể tự tạo ra những cái đường tóc của các bạn. Có nhiều người đã hỏi tôi là thầy ơi, vậy thì có cách tóc nào mà cắt trên những cái nền nó phức tạp không? Tất nhiên là cắt nền phức tạp thì phải khó rồi. Chả có ông nào dám nói là cái đấy nó dễ cả, đúng không? Ok, chúng ta chọn đây. Vậy thay cho việc mà chúng ta tách từng sợi thì chúng ta vẽ thêm tóc có phải nhàn không em? Các bạn đồng ý không? Tại sao tôi lại lấy cái phần nét đậm này? Đây, tôi sẽ chọn cho bạn xem, tôi sẽ thu nhỏ lại. Và chúng ta cứ vẽ ra, vẽ theo đường chiều của tóc trước đã nhé. Và vẽ đường này đấy, ok. Đấy, các bạn nhìn chưa? Vẽ theo chiều của tóc này. Tôi sẽ đẩy dìm một đồ số độ lên. Đó, sau khi mà đã lựa chọn xong cái vị trí này xong thì các bạn nhìn ở đây thôi. Bước số 2 của các bạn đó là gì? Bạn hãy chọn cho tôi một cái màu tóc thứ hai y ngắn. Chúng ta chỉ vào đây đến lấy màu sáng hơn. Nhìn màu sáng hơn chưa? Chúng ta nếu mà thông dụng nữa thì chúng ta lập ra một name mới thứ hai và đây là màu trung gian của tóc, bởi vì tóc khi chiếu vào thì các bạn cũng thấy, nhìn thấy chưa? Chúng ta có thể vẽ ở đây này. Đó, các bạn nhìn thấy tóc của tôi chưa? Cần gì phải tách tóc làm gì cho đau đầu ra? Tại sao chúng ta không nghĩ là chúng ta có thể vẽ được nó? Được chưa? Này, thêm một vài sợi để vẽ vào cho nó tự nhiên, thế nên đấy là chuyện đương nhiên mà chúng ta làm được rồi. Được chưa? Nhưng mà em có nhìn thấy là chúng ta khi vẽ nha thì chúng ta cũng phải tính là ánh sáng chúng ta chiếu như nào. Đấy, nhìn chưa? Ok, chúng ta sẽ vẽ vào đây. Đấy, các bạn có thể lựa chọn những cái vị trí tóc xong rồi các bạn uốn lượn xong rồi các bạn đi những đường này cho tôi. Đấy, các bạn nhìn chưa? Ok, bên này cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ làm một cái thao tác như sau là vuốt đây, từ đây đến đây.
Và tất nhiên cái phần này thì tôi sẽ đẩy cho nó một cái màu nó sáng hơn để nó thiên về vàng. Ok, cầm này, vẽ đây. Đấy, tôi sẽ vẽ thêm một vài cái chi tiết của cái tóc. Đấy, các bạn nhìn thấy không? Chúng ta sẽ vẽ được sợi của tóc của chúng ta ra. Ok, vẽ thêm một vài cái sợi. Thế là được rồi. Ok, bên này thì tôi sẽ vẩy vào đây, tôi sẽ uốn lượn vào đây. Tất nhiên đã là mặt nạ thì chúng ta có thể được quyền lựa chọn những cái tóc của chúng ta nó uốn lượn như nào, đấy là việc của chúng ta thôi nhá. Rồi, sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái ảnh của tôi đã được như này. Nhìn chưa? Sợi tóc này, sợi tóc này, sợi tóc này. Rồi, sau khi đã làm xong, bạn có thể được quyền ép cả ba lại với nhau bằng Ctrl E. Là chúng ta đã xong được cái phần hình của chúng ta rồi. Nhìn chưa? Tiếp theo nữa thì ở đây này các bạn có nhìn thấy một vài cái chỗ của chúng ta này, nhìn này. Trong cái trường hợp này thì các bạn có nhìn thấy cái phần viền này của chúng ta lớn không? Có phải đây là mặt nạ của chính cô gái không? Thì các bạn làm như này cho tôi nhá. Bạn tích đúp vào câu chuyện mặt nạ cho tôi. Thì nó sẽ sinh ra một cái bảng mặt nạ cho các bạn. Thì các bạn có thể chọn đến phần đỏ. Nhìn thấy phần đỏ chưa? Trong phần này thì các bạn sẽ có phần smooth này. Các bạn có nhìn thấy smooth nằm mềm này. Sau đó bạn sẽ tăng radius lên cho tôi. Thấy nó hết dần vào chưa? Hiểu cái này chưa? Có nghĩa smooth là nằm nhòe đi. Sau đó bạn tăng cái này lên thì tự nhiên sẽ bám sâu vào trong này cho chúng ta. Thì tất nhiên là trong cái hình này các bạn nhìn thấy nhá. Đây chúng ta sẽ nhìn thấy cái phần hình của chúng ta đã gọn gàng rất là nhiều. Đấy, sau đó bạn ấn OK thì tự khắc cái nét này nó sẽ được như ảnh luôn. Còn tiếp theo một lần nữa là bạn muốn loại trừ tất cả những cái ông được gọi là màu trắng như này này. Nhìn thấy màu trắng này chưa? Bạn cũng có thể được quyền là chọn lựa cho nó một cái lệnh là filter. Chọn vào phần other, chọn vào phần minimum. Minimum thì ngay tức nó sẽ tự ăn sâu vào trong, nhìn thấy chưa? Tôi tăng giá trị lên cho các bạn xem. Thấy nó nẹm vào trong nhá, và tự khắc nó sẽ cắt được đối tượng. Nhưng cái này tôi khuyến cáo cho các bạn biết rằng là nó chỉ ăn vào một tí thôi nhá, còn ăn vào nhiều nó sẽ nẹm vào người quá lớn. Nhìn thấy không ạ? Nhìn trước này, sau này, có nhìn thấy không? Ok. Thế là tôi đã cắt được cái phần hình người đã tương đối, và đến đây, và tất nhiên những cái phần này. Còn những cái phần chi tiết nhỏ này thì bạn cố gắng bạn cắt thêm cái phần pen vào nữa thì nó cũng đi đến cái đích cuối cùng của chúng ta thôi nhé. Ví dụ chúng ta có thể tích vào đây, chúng ta tích vào đây, chúng ta tích vào đây, chúng ta bẻ cong như này thì tất nhiên cái này cần enter. Đổ cho tôi một cái màu đen bằng am đen. Đúng chưa? Hiểu cái này chưa đã? Rồi, phần thứ hai nữa là gì? Sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ ép toàn bộ tất cả các cô gái và tóc lại với nhau bằng Ctrl E, là ép nó lại một. Và lúc này chúng ta thực hiện thao tác là làm sáng lên bằng Ctrl G thì chúng ta cũng có một cái đối tượng như này. Được chưa? Và tất nhiên là sau khi đã có sáng thì tôi ấn vào Ctrl G tiếp theo lần thứ hai thì tôi sẽ chọn vào multi. Thì tất cả những tiêu chí này tôi sẽ để là 50. Nha. Và cái này thì tôi cũng sẽ để 50 cho các bạn luôn. Được không ạ? Rồi, sau khi đã làm xong thì bạn sẽ ép cả ba lại với nhau. Tôi ấn vào Ctrl E. Thì bây giờ tôi sẽ hướng dẫn cho bạn một tiêu chí là để tạo ra một cái đầu bút. Cái đầu bút này nó sẽ áp dụng giá trị hòa trộn cho các bạn. Và cái bút này chúng ta làm được cái gì nha, các bạn nhìn vào đây cho tôi. Nhìn này, cách tạo đầu bút tôi sẽ chọn vào công cụ pen. Và hãy chọn cho tôi một cái màu cam. Cái bút này thì các bạn biết cách tạo rồi, nhưng mà bây giờ tôi sẽ nói trường hợp thứ hai cho các bạn nhìn này. Tôi sẽ chọn vào pen nhá. Nào, pen nào. Cô gái này có thể cắt bằng pen nó tốt hơn không? Thì bạn cắt bằng pen. Được chưa? P này, tôi sẽ tích vào đây một điểm. Các bạn sẽ tạo ra những cái đường chuyển động cho tôi, có thể là uốn lượn. Và nhớ một điều rằng khi đồ pen này thì chắc chắn là bạn nên chọn bằng dạng pen, dạng sáp, chứ không bao giờ chọn dạng pad. Hiểu cái này không ạ? Thì lúc này nó mới có viền luôn cho các bạn nhìn được. Được chưa? Tôi nói lại nha. Tiếp theo này, chọn vào dạng sáp. Đoạn này nếu bạn nào mà chưa biết thì hãy ghi lại, bởi vì cái này quan trọng. Còn cái việc mà ví dụ khi mà các bạn xem được cái bài của tôi bảo là thầy Khánh cắt đoạn này em thấy nó vẫn phức tạp. Ok. Cắt bằng pen. Bởi vì tôi cần kết quả cuối cùng nó phải đẹp, chứ không phải là cái thứ mà chúng ta học nhiều công nghệ xong cuối cùng chúng ta cứ phải áp dụng cái công nghệ đấy không. Tôi đã nói với bạn rồi, khi tách tóc của chúng ta, nếu mà muốn tách chuẩn xác là phải tách ngồi rất là tỉ mẩn, nhưng sợi tóc chúng ta không tách được thì thay cho việc đó thì hãy kiếm một cái bút vẽ tóc ra.
nha. Nhìn chưa? Tôi sẽ chọn vào pen này, tôi tích vào đây. Đây người ta gọi là học linh hoạt là phải thế đấy. Chúng ta tích vào đây, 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 được chưa? Và sau khi làm xong thì tôi sẽ chọn vào cái vị trí Việt của tôi là tôi để màu cam, và cái hình này tôi sẽ để mất hình. Các bạn có nhìn cái nét màu cam này không ạ? Và sau khi đã có nét màu cam thì tôi tắt bỏ toàn bộ tất cả những cái khác và tôi chọn vào pen này, nhìn chưa? Nhìn thấy pen chưa? Pen tôi đang làm màu cam nhá. Chúng ta nói rồi nhá. Nào. Vậy sau khi có cái màu bằng cam thì tôi sẽ ấn vào Ctrl gì? Ctrl C. Có nghĩa là màu cam thì không phải là màu đen. Màu cam cũng không phải là màu, nhưng nó lại là khi mà đưa vào bút thì nó sẽ là màu ghi, bởi vì nó không phải là đen. Các bạn hiểu màu cam chưa? Bạn có thể chọn là xanh dương cũng được. Thì cuối cùng là cái sắc độ cuối cùng nó không phải là đen để nó ra đúng màu nhá. Thì các bạn nhìn tôi ấn vào Ctrl C và bước 2 là tôi sẽ chọn vào Edit và tôi chọn vào biến thành bút nhá, nhìn thấy chưa? Và các bạn có nhìn cái bút tôi nó uốn lượn nhẹ chưa? Nhìn chưa? Và sau khi đã làm xong tôi ấn OK thì tôi có một cái bút mới cho các bạn. Đây bút mới, đặt vào đây mới. Có nhìn cái bút mới tôi không ạ? Đây tôi bật hai cái này lên cho các bạn. Và lúc này tôi tắt bỏ cái này đi. Đây bút mới được tạo ra thì có phải vẽ ra như này không? Em có nhìn thấy cái đoạn này của tôi chưa? Nhìn này, cái này tạo ra những cái background cho cái chuyển động của các bạn cực kỳ đẹp luôn. Nếu chúng ta biết cách làm. Có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Và các bạn biết tại sao mà tôi lại chọn nó là màu cam hoặc màu xanh như bởi vì khi đưa như vậy thì cái hình nó sẽ lồng nhau. Nó trong suốt chứ nó lại không phải theo kiểu như là nó là một màu bệt, hiểu chưa? Ok, nhìn thấy chưa? Rất là đơn giản. Và tiếp theo nhá, cho các bạn xem này. Lúc này sau khi tôi đã có đầu bút xong thì tôi có thể được quyền chọn cho nó thu nhỏ lại này. Được chưa? Rồi phóng to ra không ạ? Đúng chưa? Rồi thu nhỏ phóng to xong rồi chúng ta làm bằng cái gì ạ? Chúng ta sẽ ấn vào F5. Còn nhớ F5 của tôi không ạ? Trong phần F5 của chúng ta nó có một cái spacing là giãn cách giữa các đầu bút. Nếu tôi co nó về dạng ra bằng 0 thì có phải tất cả đầu bút nó sẽ liền với nhau như này không? Và khi bạn kéo ra thì nó sẽ không được như kia nữa đâu ạ. Nhìn thấy chưa? Có nhìn thấy cái biểu tượng của tôi không? Nhìn này chưa? Nó liền lại với nhau này, nhìn chưa? Và nếu bạn thưa ra như này thì sao ạ? Thì nó sẽ được như này. Và nó đưa lên như này thì nó sẽ được như này. Hiểu chưa? Đấy là thuộc tính của chúng ta xếp, bút tiếp xếp. Trong bút tiếp xếp thì chúng ta ấn vào đâu? Chúng ta tích vào đây sao? Chúng ta sẽ nhìn này, đây là lộn xộn này, đây là những cái XY cho các bạn để có thể thử những cái trải nghiệm. Và tôi tích vào đây thì sao? Nó nhìn này. Uốn lượn chưa? Ok, vậy thì sau khi tôi đã chọn xong cái vị trí này nhé, tôi thu nhỏ đầu bút lại. Được chưa? Vào phần thứ hai bút tiếp xếp rồi bỏ cái thuộc tính Y này đi thì có phải bạn kéo như này đúng không? Lúc này bạn có thể chọn bất cứ một màu gì mà các bạn mong muốn. Ví dụ tôi chọn một màu vàng, một màu xanh, một màu tím thì đều có thể vẽ được như này. Tôi chọn một cái màu vàng thì nó sẽ như này. Nhìn đây màu vàng thôi chưa? Có thể chọn vàng chanh bằng đấy. Đây là thuộc tính của đầu bút của chúng ta. Hiểu vẽ những giải lụa ấy chưa? Và cái này khi mà các bạn làm thì tôi khuyên các bạn là hãy phóng to ra. Chúng ta hãy phóng to ra như này. Ví dụ như thuộc tính của chúng ta vừa tạo ra đây. Tôi vừa chọn cái đầu bút của tôi đâu rồi? Đây nhá, các bạn có thấy là khi mà chọn đây thì đầu bút chúng ta tìm rất là khó đúng không ạ? Ok, hãy đưa nó về trạng thái đây ạ. Đây tôi sẽ sổ xuống và tôi lại chọn vào bút dí, dạng bút dí, bút tiếp, bỏ cái này đi. Sổ xuống chọn cái này đi đúng không? Thì có phải kéo xuống thì chính là đầu bút chúng ta đã được tạo nên bằng cái gì đây ạ? Nhìn chưa? Đấy nhá. Vậy thì sau khi tôi chọn xong tôi sẽ chọn một cái đầu bút vàng. Sau đó thì tôi chọn vào biểu tượng bút tiếp xếp, tôi kéo ở đây và tôi làm chuột như này đúng không? Vậy trong trường hợp này thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái màu tím đỏ như thế này. Bước thứ hai là tôi cho đầu bút nó to ra và tôi vẽ như này đúng không? Được chưa? Hiểu cái này không ạ? Và tiếp theo là các bạn có thể chọn vào công cụ pen nhé, nhớ này, vẽ đây này, vẽ đây một điểm này, vẽ đây một điểm này, vẽ đây một điểm này. Và trong quá trình khi vẽ này thì các bạn có thấy là chúng ta đang sai không? Chúng ta chỉ cần chọn cho tôi cái pen ở dạng path để tí nữa tôi chọn cái bút chạy theo đường dẫn thì nó sẽ đẹp hơn. Đúng không? Thay cho việc vẽ bằng tay thì không chính xác bằng cái này được. Nhìn chưa?
Đấy, sau khi làm xong có phải chuột phải chọn vào gì? Chốc path đúng không? Sau chọn đầu bút này cứ phải ấn vào đây để nó tự chạy như này ha. Em nhìn thấy giải nụa tôi chưa? Nhìn này giải nụa tôi chưa? Nó đẹp hơn. Và tất nhiên là mong muốn để chúng ta làm ra những cái bản thiết kế thì đây là những cái phần trang trí riêng bên ngoài để cho thiết kế chúng ta nó đẹp hơn và tốt hơn đúng không ạ? Rồi, bây giờ tiếp theo nhá. Đây, vậy thì ví dụ trong trường hợp này thì các bạn chỉ cần vẽ cho tôi từ đây đến đây, đến đây, đến đây. Chúng ta vẽ đường cong cho nó kỹ hơn. Kéo lại này. Chúng ta kéo ở đây, chúng ta kéo ở đây đúng không? Đấy, sau khi làm xong thì các bạn chỉ cần lập ra một layer mới và chuột phải chọn vào chốc path này. Sau đó ấn OK cái bút này. Các bạn nhìn cái bút tôi chưa? Đấy nhá. Đấy, thì cái bút của chúng ta vẽ ra lên đâu thì chúng ta sẽ nát được cái hình đến đấy. B vẽ ra đến đây thì vẽ được đến đây. Thu nhỏ đầu bút thì nó sẽ được như này. Đúng chưa? Ví dụ có những người thì vẽ như này, xong xuống đây như này. Ok, và sau khi vẽ xong thì các bạn sẽ thấy là cái hình của chúng ta nó đã được đi qua, nhưng ở góc độ này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái đoạn này nó không được mềm mại. Nên bạn có thể được quyền chọn cái bước tiếp theo là nắn điểm để cho nó đẹp hơn. Bạn hãy chọn vào filter và chọn vào liquify cho tôi, chính là nắn điểm, nắn đồ, nắn cho đường cong nó nuột nà thì người ta dùng vào đây. Cái này là chuyên gia dành cho các chị em, ví dụ như là các bạn nắn đường cong của các chị em này dùng cái này. Thì thường thường tôi hay dùng cái này để nó có một cái ưu thế, đó là khi nắn thì cái hình nó sẽ không bị nhòe, nên là tôi tích vào đây. Các bạn có nhìn cái này tôi không ạ? Tôi sẽ phóng to cái đầu bút ra và tôi chỉ việc làm sao kéo này dịch chuyển lên phía trên. Các bạn có thấy là tự khắc chúng ta sẽ là cho nó tròn trịa vào chưa? Ok, tôi đẩy như này được không ạ? Mục đích cuối cùng là để làm cho cái giải nụa này trông nó đẹp hơn và tốt hơn thôi. Ví dụ bạn kéo vào đây, thu to nhỏ đầu bút lên tí nữa và đẩy vào như này được không ạ? Đấy, các bạn có thấy tự nhiên tôi thắt độ to nhỏ chưa? Tiếp theo nhá, phóng to này, chúng ta đẩy như này và chúng ta sẽ thu nhỏ đầu bút xuống dưới và chúng ta sẽ kéo vào đây. Được chưa? Và chúng ta thu nhỏ đầu bút này, chúng ta có thể đẩy những cái vị trí này chúng ta nếu cảm thấy mà chưa chính xác này chúng ta tự đẩy nhá. Nhưng đầu bút to thì cái tỷ lệ nó áp dụng nó sẽ lớn hơn và khi đưa vào thì nó sẽ đẹp hơn. Ok, chúng ta sẽ cầm lại, chúng ta kéo lên đây. Tôi sẽ di chuyển cái này lên để nó tạo ra cái đường cong. Chỗ này tôi sẽ nắn chuột xuống một tí nữa, tôi sẽ đẩy nuôi ra đây. Được chưa? Và sau khi làm xong tôi ấn OK thì có phải tự nhiên tôi có này không? Bạn nhìn thấy cái giải nụa tôi chưa? Có nghĩa là mình muốn làm ra một cái giải nụa thì phải dùng cái phương pháp đó là cái đầu bút tôi vừa tạo ra cho các bạn. Đó là đầu tiên nó có thể là từ màu cam, màu xanh, màu đỏ, màu tím, thì nó chỉ là màu ghi thôi. Hiểu không ạ? Rồi tiếp theo phần thứ hai cho các bạn xem cũng là cái loại đầu bút này. Vậy thì đầu bút đấy thì chúng ta sẽ có một cái đầu bút B nữa cho các bạn. Lúc này tôi cũng tương tự như vậy, tôi ấn F5. Trong cái phần bút này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình bút của tôi đặt lên đây. Các bạn có nhìn thấy cái biểu tượng này không ạ? Ví dụ trong cái bút này của tôi thì tôi sẽ làm sao tôi lập ra một layer mới cho các bạn 248, tôi kéo như này. Có nhìn không? Chúng ta sẽ đẩy sát lên lại cái này được không ạ? Thì có phải nó vẽ ra được cái này không em? Nhìn sợi dây tôi chưa? Vậy thì sau khi đã chọn vào đây tôi ấn set ra mix thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây nó sẽ có thuộc tính là XY này, nhìn thấy chưa? Nhìn cái này của tôi chưa? Ok, tôi cho bạn xem nhá, nhìn này, vẽ ở đây. Vậy thì nếu mà tôi chọn cái đây là màu vàng sao? Rồi cái này nó có một cái rất là quan trọng là khi chọn được đầu bút. Các bạn nhớ nhá này. Có nhìn thấy cái bút 248 này của tôi không ạ? 284 nhá. Và sau khi bình thường đầu tiên là nó sẽ thưa nhau ra như này. Thì bạn có thể đẩy sát vào cho tôi để nó sẽ liền mạch với nhau. Và bạn chọn thuộc tính là gì? Y. Nhìn thấy chưa? Tôi sẽ chọn vào biểu tượng này. Nhìn thấy chưa? Thì trong trường này tôi chỉ dùng cái này thôi. Thì để tôi vẽ ra biểu tượng như này. Cái này chuyên gia làm cho các loại thể thao mà chạy tốc độ.
ánh sáng chạy nọt qua. Nhưng cái này với điều kiện là sau khi đã cài đặt xong, bạn hãy chọn cho tôi cái nút follow, của này nó sẽ kéo xuống, thấp xuống nhẹ. Thì khi bạn vẽ ra thì các bạn có nhìn thấy không ạ? Các bạn có nhìn thấy các cách vẽ ra của tôi chưa? Cái này bạn có thể tự tạo đầu bút được không ạ? Như này chưa? Ok, vẽ ra như này đúng không ạ? Vậy vẽ ra như này thì làm thế nào để cho nó sáng ra? Làm thế nào để cho nó sáng ra như này thì có được không ạ? Ví dụ có nhiều người ta sẽ làm cái luồng xanh như thế này. Ok, cứ kéo vào đây. Đấy, các bạn có thấy không? Và chúng ta có thể là tạo ra những cái thể loại về chữ cho nó tốc độ đây. Ok. Tạo ra những cái background màu sắc. Rồi bây giờ tôi tiếp tục đến cho các bạn nhé. Và các bạn có thấy là khi vẽ ra như này thì cái đầu bút chúng ta có bị đều nhau không? Nhìn thấy đều nhau chứ, cùng một màu chứ. Ok, cancel nó. Lúc này tôi sẽ để tạm ra một cái nền background màu xanh để vẽ ra một cái màu. Có thấy là nó sẽ tạo ra những cái như này không? Ok, bây giờ tôi sẽ dạy cho bạn chiêu thức nha. Cách vẽ ra theo cái bút của chúng ta theo sắc độ đậm nhạt. Các bạn ghi đi cách vẽ đầu bút sắc độ đậm nhạt như sau. Tạo bút xong, vừa xong nhá, chọn đầu bút nhá. Vẽ bút theo sắc độ đậm nhạt. Chúng ta sẽ kiếm một cái Rồi các bạn nhìn này. Cách số 1. Cách số 1 nhá. Lập ra một layer mới, đầu tiên là màu đen. Bạn có hai cách lựa chọn, một là lập ra mới nha và đổ một cái màu đen xì cho tôi. Nhìn đen xì chưa? Bước 1, chọn ra một layer màu đen xì. Và sau khi chọn màu đen xì xong thì bạn hãy chọn cho tôi thuộc tính là gì? Hòa trộn làm sáng ảnh, nên là các bạn sẽ thấy nó không có hiện tượng gì xảy ra cả, bởi vì nó là màu đen. Có nhìn thấy không ạ? Bước số 2 là chúng ta sẽ lập một layer mới tiếp theo, và layer này chắc chắn là sẽ dành cho việc các bạn vẽ ra với đầu bút ấn mạnh, ấn nhẹ. Nhìn thấy chưa? Đầu bút ấn mạnh, ấn nhẹ. Cái layer này bạn phải để ý là tôi sẽ vẽ vào layer này nhá, nhưng ít nhất làm cái này nó phải có 3 layer. Và layer trên cùng của chúng ta thì chọn một thuộc tính, đó là gradient map. Layer số 3 là gradient map. Mà gradient map thì các bạn biết rồi, là màu đậm sẽ ám vào khu vực màu đậm tấm ảnh, màu sáng sẽ ám vào khu vực màu sáng của tấm ảnh. Thay thế. Và bây giờ bạn muốn có một cái sắc độ gradient như thế nào thì bạn sẽ tích vào gradient map cho tôi. Nhìn thấy gradient map chưa? Trong phần này tôi muốn tạo ra một cái đầu bút màu vàng, kiểu ánh vàng bay ấy, giống như người chạy tốc độ hay quảng cáo cho dầu nhờn, quảng cáo cho xe đấy. Các bạn có thấy những cái vệt sáng không? Thậm chí là quảng cáo cho thể thao thì khi người ta cầm quần vợt, người quất một phát thì tất cả vệt sáng nó phải bay theo hình ấy chẳng hạn. Thì người ta phải làm gì? Đầu tiên người ta phải set up được nó đã. Việc thứ hai phải chọn đầu bút đúng đã. Thì các bạn có nhìn cái đầu bút của tôi vừa rồi không ạ? Nó là đầu bút có sẵn là 284 nhá. Được chưa? Ok, lúc này tôi sẽ để là cái màu đen xì ở dưới này cho các bạn. Màu thứ hai các bạn hãy chọn cho tôi, đó là màu cam. Và màu thứ ba của các bạn sẽ chọn cho tôi, đó là màu vàng. Các bạn có nhìn thấy tôi sẽ có 3 cấp độ, nhìn thấy cái này chưa? Và mỗi một cấp độ này nó tùy thuộc vào đầu bút của chúng ta vẽ đậm hay vẽ nhạt. Nó sẽ ứng với một cái khu màu như thế này. Có nghĩa là bạn ấn mà đậm lên thì nó tự khắc ra màu trắng. Còn bạn ấn nhẹ đi, opacity nhẹ đi thì nó sẽ là màu vàng. Và nhẹ hơn nữa thì là màu cam. Và nhẹ hơn nữa thì nó sẽ là màu đen. Em hiểu cái này chưa đã? Cái này cực kỳ quan trọng cho việc làm ánh sáng nhá. Làm những cái vệt sáng ấy. Nó không phải hòa trộn color đâu, color dot đâu ạ, mà chính là làm cái này đấy. Và khi tôi tích vào đây một cái sau thì các bạn nhìn này, tôi đã có một cái thuộc tính cho các bạn. Lúc này tôi chọn cả 3 cái, tôi group thành một đối tượng. Tôi group thành một nhóm, và nhóm này gọi là vẽ vật liệu phát sáng. Các bạn hiểu đoạn này của tôi chưa? Nên là cái đội mà nó có Wacom ấy, nó có cái bút ấy, thì các bạn có thấy nó ấn đậm ấn nhạt được không ạ?
Ok, bây giờ chúng ta ấn vào Ctrl G, và sau khi Ctrl G xong thì các bạn hãy chọn cả cái group này, hòa trộn cho tôi làm sáng ảnh. Thì các bạn lại thấy là trở về ban đầu, bởi vì nó có lớp nền đen dưới mà. Nhìn lên nền dưới chứ. Thì lúc này các bạn sẽ chọn thuộc tính sổ xuống, và riêng cái màu đen này tôi không cần phải giữ là chọn thuộc tính là hòa trộn nữa, mà trở về normal luôn, mà không vấn đề gì luôn. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Bản chất vẫn phải có màu nền đen dưới nhá, nhìn chưa? Và lúc này bây giờ tôi thử nghiệm cho các bạn là tại sao tôi lại nói là trong cái group này tôi có 3 layer. Layer số 1 là màu đen xì, layer thứ hai này để tôi vẽ hình, và layer thứ ba là gradient mask là chuyển sắc. Sau này em có thể chuyển sang màu xanh, màu tím, màu đỏ, màu vàng này do thằng này. Còn thằng này là thằng vẽ vào. Còn thằng này là thằng background, giống như em có dùng cái hòa trộn là có nền dưới là màu đen không? Em nhìn cái hôm trước tôi dạy về hòa trộn cái color có nền màu đen không? Thì đây tôi sẽ chọn vào đây. Lúc này tôi sẽ chọn cho các bạn một cái đầu bút như sau, tôi thu nhỏ lại nhá. Và lúc này tôi sẽ đẩy cái này lên là 100% nhá, được chưa? 100% nhá. Thì các bạn nhìn này. Ví dụ tôi vẽ vào đây. Tôi sẽ chọn là nó là màu trắng luôn và vẽ vào. Các bạn có nhìn thấy cái chấm của tôi nó có các sắc độ khác nhau không? Nhìn chấm có sắc độ khác nhau không? Đấy chưa? Vậy thì trước khi chấm các độ khác nhau thì tôi sẽ cho bạn xem trước một cái đầu bút trước đi. Một cái đầu bút thường. Và các bạn có thấy đây là 100% không? Tôi vẽ vào đây ạ. Nhìn chưa? Nhìn nhá, tôi sẽ cho này, vẽ ở đây. Các bạn có nhìn thấy cái nét bút của tôi có bao sắc độ không? Nhìn thấy có sắc độ 3 sắc độ chưa? Ok, bây giờ tôi đã thu nhỏ cái đầu bút này xuống một tí, opacity tôi vẽ ở đây thì có phải là ra màu cam không? Tôi thu nhỏ xuống một tí nữa như này, tôi tích vào đây thì có phải là ra màu trầm hơn không? Nhìn nhá, tôi phải tích rất nhiều lần lên thì nó mới trở thành này. Thu nhỏ tích nhiều lần lên thì nó sẽ thành vàng, xong cuối cùng là tích nhỏ vào dưới cùng giữa thì nó mới thành màu trắng. Có nhìn đó, vậy thì nó ăn theo gì? Sắc độ theo cái cách mình đang chọn này đúng không? Ok, vậy thì lúc này tôi sẽ gõ vào đây là 12. Cái đầu bút của chúng ta đã có rồi. Bây giờ thì cái này tôi sẽ xóa đi cho các bạn. Tôi sẽ dùng công cụ tôi mờ tôi quẹt qua tôi xóa đi. Các bạn có đồng ý tôi là bút của chúng ta F5. Và cái bút của chúng ta là có cái bút là 284 thì có phải là cái này không? Và cái này nó có đầy đủ các sắc độ khác nhau, nó kéo vào đây này. Nhìn lên nét này chưa? Tôi vẩy ra cho các bạn xem. Nhìn lên vẩy ra chưa? Màu sáng hơn hẳn so với tất cả những tiêu chí mà lúc đầu chúng ta làm đấy. Các bạn nhìn thấy nó có cái đậm nhạt khác nhau không? Đấy, cứ kiểu đan xen chồng đèn lên nhau thì nào ra màu trắng. Còn hôm nay thì lại ra là màu vàng, và tiếp theo là màu cam, và cuối cùng làm ra không có màu. Thì các bạn nhìn thấy tôi ấn vào Shape Dynamic thì có phải tôi tích vào đây thì nó phải đan chéo nhảy không? Và tiếp theo tôi tặng giá trị follow này là cái giá trị này thấp đấy, để nó khi tôi vẽ ra nó sẽ được như này đúng không? Nhìn này chưa? Và cái này là quảng cáo cho thể thao đấy. Có nhìn thấy những cái thể thao mà trong Olympic không? Chúng ta cầm quần vợt nó quất một phát thì tất cả những vệt sáng phải bay theo. Cái này có thể làm cho chữ được không? Nhìn đây nhá, nhìn này, vẽ này. Ok, thu nhỏ đầu bút lại này. Thấy chưa? Vẽ như này được không ạ? Nhìn thấy chưa? Và tất nhiên là khi vẽ nhiều lần thì sao nó sẽ thành trắng này. Có nhìn thấy thành trắng không? Hiểu cái này chưa? Ok, chỗ này có thể thành trắng được không ạ? Em thấy người ta quảng cáo những tốc độ hay cái gì quảng cáo cho dầu nhờn thì người ta dùng cái bút này nha. Và các bạn còn nhớ cái biểu tượng hôm trước này chúng ta làm cái gì không ạ? Nào, còn nhớ cái hôm trước này với cái tiêu chí là cái group này vừa rồi tôi vừa nói cho bạn, đó là tiêu chí vẽ vật liệu phát sáng đúng không? Còn nhớ cái bút lấp lánh của chúng ta chưa? Đây, hình tròn đúng không? Thì các bạn đã được học một tiêu chí như sau, tôi lập ra ở vị trí này. Sau đó thì tôi sẽ làm sao? Tôi thu nhỏ đầu bút xuống F5, còn nhớ F5 chứ? Và trong phần F5 này thì tôi sẽ làm sao? Đầu tiên tôi sẽ chỉnh cái này nó giãn ra. Có đúng không? Tôi thề các bạn, đoạn này mà nếu bạn chọn opacity thì bạn vẩy ra nó sẽ có ánh vàng khác nhau, cực kỳ đẹp luôn, đẹp hơn hẳn so với cái bút hôm trước chúng ta vẩy ra lại phải cho nó chui vào xong rồi hòa trộn không. Thằng này một phát ăn ngay. Đó, đi theo gradient mà. Nhá, thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cho tôi là tôi thu nhỏ cái đầu bút xuống. Cái đoạn này phải để ý này, cái này quan trọng đấy. Cái này đội nước ngoài nó chuyên gia làm đấy. Các bạn nhìn nhá, tôi kéo vào đây là to nhỏ này. Sau đó thì tôi sẽ đẩy vào đây thì có phải nó bay trên băng dưới không? Và tiếp theo nữa nhá, các bạn vẽ nó hay bị tịt màu không? Các bạn có thấy hôm trước tôi vẽ cũng bị tịt màu không? Thì riêng đến phiên bản này tôi vẽ phát nào được phát đấy. Màu cực kỳ đẹp luôn. Thậm chí bạn vẽ nước nhá, tinh nhá, rồi bạn vẽ nước cam nhá thì phải dùng chiêu thức này. Cái bút nước đấy nó phải chỉ một phát vào đây thì nó mới ra được. Hiểu không ạ? Đây nhá, tôi lại tiếp tục tôi làm cho bạn xem.
Sau khi làm xong các bạn có thấy là cái transfer này là chính là cái độ xa gần không? Mà độ mờ rõ thì có phải liên quan đến cái màu sắc của cái gradient trong đấy không ạ? Đúng chưa? Rồi ok. Và sau khi làm xong thì nhìn này, các bạn nhìn vào đây cho tôi như vậy này. Cái này tích vào đây và chúng ta sẽ chọn vào vị trí là 100% nhé. Nhìn này, vậy ra này. Các bạn có nhìn thấy cái ánh của tôi chưa? Hiểu cái này chưa? Tất nhiên là khi thu nhỏ này đầu bút nữa thì các bạn phải vẩy ra những cái đầu bút như này. Nhìn chưa? Ok. Hiểu cái cách tạo những ánh lấp lánh nhá. Rồi tiếp theo nhá. Các bạn đã học về cái công cụ bút của chúng ta, đó là cái công cụ bút B và bút đấy là bút nước đúng không? Là chúng ta sẽ thu xuống và chúng ta sẽ tìm đến cái nơi gọi là bút nước. Bút nước nhá, chứ đừng có áp dụng bút mây, bởi vì bút mây nó không có tác dụng trong đây, bởi vì bút mây chúng ta nên một màu thôi. Nhưng thể loại nước thì cần phải có sắc độ. Mà nước thì em biết không? Sơn nước thì phải có xanh đậm xỉn xanh nhạt đúng không? Thì cái thằng này nó mới làm được tốt như vậy. Tôi đang chỉ cho các bạn để nâng cao cái phiên bản của chúng ta, cái đầu bút của chúng ta nó tốt hơn. Ok, nhìn thấy chưa? Thu nhỏ đầu bút xuống. Nhìn chưa? Và chúng ta to như này được không ạ? Như này đúng không ạ? Các bạn nhìn thấy tôi chỉ phát này, nhìn thấy cái nước cam thôi chưa? Các bạn có thấy nước cam nó trong không ạ? Nó không phải màu trắng đâu ạ, mà nó có màu. Vậy thì các bạn có thể quảng cáo cho dầu nhờn đúng không? Các bạn có thể quảng cáo cho C2 được không? Thì với cách này thì bạn mới làm được đầu bút này. Thì các bạn nhé, tôi nói lại một lần nữa này. Thứ nhất, màu đen. Thứ hai, một cái background không để vẽ các đầu bút vào. Hiểu cái này chưa? Tiếp theo nhá. Thứ ba là gradient mask. Bây giờ bạn muốn biến từ nước vàng này trở thành nước xanh được không? Thì bạn chỉ cần tích đúc vào đây này. Bạn chỉ cần thay mỗi cái này cho tôi thôi. Ví dụ cái này là màu gì? Màu xanh đúng không? Tôi chọn màu xanh luôn. Các bạn có thấy màu xanh tôi có chưa? Sau đó cái màu xanh này là xanh tươi đúng không? Bạn nhìn lên kia nhá, nước tôi có màu này. Có phải nó tùy thuộc vào cái vấn đề chúng ta chọn gradient mask không? Và nó ăn theo độ đậm nhạt của đầu bút của các bạn thì mới làm ra cái này được. Được chưa? Rồi tiếp theo này, tôi tắt mắt này đi nhá. Nhìn nhá. Vậy thì trong trường hợp này các bạn có đồng ý với tôi đây là cái vị trí của chúng ta. Vậy thì còn nhớ cái đầu bút vừa rồi là xoắn quẩy tôi đã làm ở đoạn dưới chưa? Còn nhớ cái đầu bút bằng pen thôi không ạ? Đâu rồi cái đầu bút pen đâu rồi? Còn nhớ này không? Vậy thì cái đầu bút này nó sẽ có tác dụng gì? Ok, tôi ấn vào biểu tượng là Ctrl A của giữa đầu bút là Ctrl A nhé. Ctrl A là có phải chọn khoảng không nào? Xóa đi. Để bây giờ tôi vẽ cái đầu bút đây, tôi vẽ lại cho bạn xem nhìn này. Các bạn có nhìn thấy màu nhá. Các bạn nhìn thấy màu tôi chưa? Nếu cái đầu bút này mà tôi ấn vào biểu tượng F5 mà tôi cho nó giãn cách lại sát với nhau như thế này thì nói thật cho bạn biết, vẽ ra cái màu nó sẽ rất là đẹp luôn. Nó đủ sáng không ạ? Vẽ ra là nó ra cái màu sáng bởi vì nó ăn theo gradient. Hiểu cái này của tôi chưa? Nhớ nhá. Rồi ok, chúng ta sẽ xoay nhỏ cái đầu bút này. Ok, chúng ta vẽ vào đây, Là người ta chuyên gia tạo ra background như này này em. Hiểu cái này chưa? Ok, với cái cách như vậy thì có phải là cái đầu bút của chúng ta vừa rồi chúng ta cũng chọn một cái đầu bút là 784, quên mất F5. F5 của chúng ta nó có một cái bút đó là gì? 780 đâu rồi? 284, nhìn 284 cho sát cái đầu bút như này và chọn thuộc tính Shape Dynamic và chọn thuộc tính này đúng không? Bút này tôi copy cho các bạn chưa? Nhìn thấy copy trong cái bảng GG chúng ta có nhá, và chúng ta vẩy ra như này. Các bạn có thấy nó bị sáng quá không? Bởi vì lý do sao? Nó do cái thằng này đấy. Bạn muốn là có độ đậm nhạt ấy thì bạn phải tích vào đây cho tôi. Đây nó đang thể hiện đầu bút đậm nhạt đấy. Bạn vẽ này nhảy cho tôi. Đẹp chưa? Ok, xuống tí nữa cho các bạn xem gì này. Kéo này này, cực kỳ đẹp luôn. Rồi có nhiều người bảo là thầy ơi, em đồng ý nhá. Em đồng ý là em có được cái màu này, nhưng em muốn chỗ này nó phát sáng được không ạ? Có nghĩa là có nhiều người nó yêu cầu cao hơn là chỗ này nó sáng hơn so với chỗ này là thành màu trắng đấy. Thì các bạn có đồng ý với tôi đây là layer giữa thì tôi có thể được quyền nhân bản đấy không ạ? Nào, Ctrl G được như này thì các bạn có thấy sáng hơn chưa? Và sáng như này thì các bạn có thể áp dụng gradient đen trắng với tôi được không ạ? Nào. Hay là chúng ta chơi một cái trò là tạo ra mặt nạ xong rồi dùng bút tô vào giữa được không ạ? Đúng không? Nhìn đây, tạo mặt nạ này. Thì đây là mặt nạ màu trắng thì tôi đảo ngược bằng Ctrl Y thì có phải là mặt nạ màu đen không? Với mặt nạ màu đen thì dùng bút B thường thôi, không cần phải bút B nhiều đâu ạ. Nhìn thấy bút B thường này. B thường của chúng ta là hình tròn. Đúng không? Và muốn xuất hiện chỗ nào màu sáng thì phải vẽ bằng cái gì?
Thì có phải tô vào đây thì có phải nó sáng không? Nhưng cái này nó đang là 11 này, thì tô chỗ này sáng chưa? Chỗ này sáng không? Các bạn hiểu cái cách tôi làm chưa? Ok, tiếp theo. Đây tôi đang nói lại nhé, đoạn này nhớ nhá, nói lại một lần này. Đầu tiên trong cái group này chúng ta phải có một cái back màu đen. Bước thứ hai là phải có cái layer giữa là layer để vẽ hình. Và layer thứ ba là layer trên cùng là gradient map, là thể hiện cái sắc độ các bạn chuyển màu. Các bạn hiểu cái này chưa? Sau này mà chúng ta làm em biết quảng cáo đấm bốc không? Một thằng đang đấm này phát mà tự nhiên nó có luồng sáng chạy xung quanh tay ấy. Đấy, thì có phải là màu đỏ không ạ? Màu đỏ chuyển sang cam không ạ? Thì câu chuyện nó sẽ rất là đẹp, và khi các bạn làm poster nó sẽ rất là ngon. Thậm chí bạn có làm cầu thủ bóng đá được không ạ? Nên căn cho chúng ta sẽ có một cái background, chúng ta sẽ kéo đến cái giày thể thao đâu rồi không biết. Tôi sẽ để ra một cái background như thế này. Tôi sẽ chuyển xuống đến phần tư liệu đồ họa và tôi sẽ chọn vào trang sức, đồng hồ nữ, xà bông, nước hoa. Ok, tôi sẽ chọn đến đây, giày thể thao. Nhìn thấy chưa? Tôi hỏi bạn nhé, có phải đây là cái thứ mà chúng ta sẽ định vị không? Đây tôi làm lại cho các bạn xem một lần nha. Bước số 1, tạo ra nền đen. Và cái này chắc chắn đổ màu đen thôi. Có vấn đề gì đâu, đổ màu đen. Không chưa? Bước 2, hãy chọn cho nó hòa trộn làm sáng ảnh nhé đã. Thì có phải nó sẽ không có tác dụng không? Bởi vì hòa trộn làm sáng này màu đen sẽ bị triệt tiêu. Ok, hiểu cái này chưa? Rồi, bước số 3 là bước gì? Lập ra một layer mới, và layer này là layer vẽ hình. Nhá, có nhiều người phải để ý cái đoạn này, chứ này cứ để ý tiểu tiết mà tôi dạy là chết đấy. Bởi vì không thể thuộc về được. Nó phải linh động nhá. Các bạn vừa rồi tôi dạy một thứ là tôi phải liên hệ ra cho các bạn đấy. Còn về nhà các bạn sẽ phải liên hệ tiếp. Tiếp theo bạn sẽ chọn vào nơi cuối cùng của chúng ta, nó là một cái gradient map. Nhớ nhá, gradient map đây ạ. Gradient map nó có tính năng là màu đậm sẽ ám vào khu vực màu đậm của tấm ảnh, màu sáng sẽ ám vào khu vực màu sáng của tấm ảnh, và màu ghi sẽ ám vào màu ghi tấm ảnh. Chứ nói lại không, vậy thì chúng ta khi chọn vào gradient map thì bây giờ bạn muốn cái màu của chúng ta là màu gì thì bạn tích vào đây cho tôi. Nhìn không ạ? Tôi sẽ chọn điểm giữa là cái màu gì? Cam. Tiếp theo bạn chọn vào đây vàng. Đúng không? Đây là theo sắc độ nhá. Các bạn nhìn tôi sẽ chọn là vàng chanh như này. Nhìn thấy chưa? Và cuối cùng là màu trắng. Tuấn ok. Thì các bạn có thấy rằng là màu đậm sẽ ám vào khu vực màu đậm tấm ảnh, chứ nó giữa này màu đen không? Màu ghi thì có phải là chính là màu cam không? Nó ám vào khu vực màu cam của tấm ảnh. Và màu sáng sẽ ám vào khu vực màu sáng của tấm ảnh đấy. Hiểu cái này chưa? Rồi, nhưng sau khi làm xong thì các bạn nhớ là tôi có 3 thuộc tính. Thuộc tính số 1, 2, 3 tôi sẽ chọn cả 3 luôn. Và group nó lại bằng Ctrl G. Thì tôi hỏi bạn nhé, nếu tôi chọn cả cái Ctrl G này hòa trộn làm sáng ảnh thì cái phần màu đậm trong gradient map nó có biến mất không em? Màu đậm trong cái tấm ảnh sẽ biến mất. Nhìn thấy chưa? Đây tôi chọn vào đây. Nhìn thấy chưa? Tác dụng gì không? Hết đúng không? Vậy thì cái này nó không có tác dụng nữa trong cái phần này nữa. Màu đen này không có tác dụng, nhưng vẫn phải cần màu đen ở phía dưới để nó dùng đúng tiêu chí của việc hòa trộn. Hiểu cái này chưa? Ok, no mờ nhá. Sau khi làm xong hãy trở cái này về no mờ. Nhưng tổng quan chung của nó trên này vẫn là dùng hòa trộn làm sáng ảnh, được chưa? Rồi sau khi làm sáng ảnh thì bây giờ chúng ta sẽ sổ xuống, và đây là điểm mà các bạn vẽ đúng không? Nhìn thấy vẽ chưa? Lúc này các bạn sẽ thử nghiệm cho tôi, đó là bút B. Và cái bút B này thì các bạn sẽ phải chọn làm sao ạ? Hãy chọn cho tôi là F5 để nhìn được cái đầu bút trong cái phần là B. Và lúc này là bút tiếp xếp. Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái bút của tôi có cái đầu bút đó là 284. 284 là tạo ra những cái chấm này. Nhìn thấy chấm tròn tròn đủ như này chưa? Cái chấm này em có thể tự tạo ra được không? Em vẽ một cái chấm to, một cái chấm nhỏ, một cái chấm to, một cái chấm nhỏ mà có độ opacity khác nhau được không ạ? Mình có thể tự tạo ra cái này được không ạ? Ok. Nhưng đây là cái đầu bút có sẵn, nên là mình cứ dùng nó thôi. Chứ thực ra là sau này tôi thích tạo ra bằng trái tim được không ạ? Bằng cái gì đó theo cách của bạn thì hôm trước tôi đã dạy cho các bạn rồi. Các bạn phải tự liên tưởng lên cái ý tưởng của các bạn mong muốn là gì. Khi mà mở ra một quả có hình trái tim bay ra, mở một cái, các bạn có nhìn thấy bóng đèn không? Người ta làm cái hiệu ứng dây đèn đấy. Ok, làm theo cách này.
Bởi vì dây đèn các bạn có thấy là phần sáng nhất là màu trắng không? Nhưng mà tỏa xuống thì nó phải là màu cam, màu vàng đúng không? Ok, thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy xếp đấy spacing để chúng ta khéo vào. Nhìn thấy này chưa? Nhìn thấy sát nhau chưa? Rồi, trong phần bút tiếp xếp của chúng ta nó có một cái thuộc tính là tích vào đây thì cái độ uốn lượn của chúng ta nó sẽ được như này. Thì nếu mà chúng ta vẽ ra, các bạn thấy là tôi vẽ ra có tác dụng gì không ạ? Nào, các bạn có thấy là tôi vẽ ra không có tác dụng không? Cả đặt xong rồi nhá, tắt đi. Bây giờ các bạn có thể vẽ ra có tác dụng không? Lý do tại sao? Bút này phải là màu trắng chứ em, vẽ ra màu đen thì còn tác dụng gì? Đầu bút vẽ ra phải là màu trắng, tôi cũng chốt lại cho các bạn luôn. Và nhớ một điều rằng khi vẽ ra như này thì các bạn có thấy trắng tinh không? Trắng tinh như này không đúng. Vậy thì để muốn tạo ra độ opacity khác nhau thì buộc là các bạn sẽ phải chọn đầu bút cho tôi là gì? Ở dạng như 13 nha, thì bạn vẽ ra như này nó mới đẹp này. Thấy chưa? Rồi, vậy thì sau khi đã làm xong, bây giờ các bạn được quyền tạo hình cho nó được không ạ? Tạo hình bằng cách nào? P, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm. Nhìn nhá. Ok, tích vào đây một điểm và tích vào đây một điểm. Cái này là chuyên gia làm cho thể thao, chuyên gia làm cho dầu nhờn, chuyên gia là những cái ý tưởng mà các bạn mong muốn. Thì sau này khi mà các bạn muốn khá lên thì buộc là chúng ta phải đi xem nhiều, chứ chả có ai bày cho hết đâu. Các bạn hiểu không? Cái trường hợp nó áp dụng nó rộng lắm. Đồ họa mình không thể học theo cách thuộc vẹt được. Đấy, tôi nói bản chất cái này rồi nhá. Nhìn này, sau đó thì chúng ta phải ngồi, chúng ta phải chỉnh lại cái này. Bởi vì sao? Chỉnh là thì nó đẹp, được không ạ? Đấy, sau khi đã làm xong, chỉnh cái đoạn này chưa ổn này. Được chưa? Rồi, bây giờ sau khi đã có đường pen xong, đã nằm đúng ở phần vẽ hình rồi đúng không? Nhìn đúng vẽ hình chưa? Nếu vẽ không ra, kiểm tra lại đầu bút không phải là màu gì. Nếu nó là màu đen vứt đi, nó phải là màu trắng, chuẩn chưa? Đúng layer chưa? Chuẩn chưa? Rồi thì bây giờ mới làm nhá. Và tiếp theo này, kiểm tra này, pen này, kiểm tra bút B nhá, pen này. Chuột phải chọn vào stroke path này. Đúng không? Và sau khi chọn stroke path thì nó sẽ ăn theo cái đầu bút của các bạn đang chọn là bao nhiêu, kích cỡ bao nhiêu. Và chúng ta chỉ cần chọn vào đây thôi thì từ ngay với hai cái đầu nó sẽ tự nhỏ này. Hiểu cái này chưa? Ok, có nhiều bạn bảo là thấy ơi, vậy thì có cái cách nào mà em muốn cho nó đầu nó to luôn không? Nó không phải là hai đầu nhỏ một đầu như vậy nữa. Thì các bạn để ý cho tôi bút B. Trong phần bút B có nhìn thấy cái bút này không ạ? Nếu bạn buông cái này ra, có nghĩa là không chọn nó, thì bạn chọn vào pen, chuột phải chọn vào stroke path nhá, nhìn thấy chưa? Thì lúc này các bạn ấn ok thì cái đầu bút chúng ta sẽ làm sao? Các bạn có thấy to đều nhau? Nhìn to đều nhau chưa? Ok, muốn nhỏ hơn thì phải ấn vào đâu á? B, trở về thuộc tính, trở vào thuộc tính cái gì? Có nhìn này chưa? Hiểu cái này chưa đã? Rồi nhá, chứ không hiểu tại sao về nhà vẽ ra bảo thầy ơi tại sao em vẽ nó mãi nó không hai đầu nhỏ một đầu to giống như thầy. Thì đấy, tôi vừa chỉ cho các bạn đấy. Rồi tiếp theo nhá, cái đầu bút này to tầm này được chưa hay là cần phải to ra một tí nữa? Ok, to tầm này được chưa? Thì lúc này tôi bắt đầu mới làm này, tôi chọn vào pen, tôi chuột phải, tôi chọn vào stroke path. Và sau đó tôi ấn ok này, các bạn sẽ nhìn thấy được đường pen tôi chuyển động. Hơi to, B, chỉnh lại. Làm sai làm lại mà, chứ làm sao mà có ai. Vậy thì bạn biết tại sao mà người ta làm một phát chuẩn ngay không? Bởi vì người ta làm lại quá nhiều lần rồi. Hiểu cái việc thiết kế chưa? Thiết kế làm sai là chuyện bình thường mà em. Làm sai phải làm lại. Và làm khi mà cho quen rồi thì sau này cái bản năng của em chỉ cần đặt là thông số nó tầm này là chắc chắn nó sẽ ngon. Đúng không? Em có thấy tại sao mà tôi vẽ phát có thể nó ăn ngay? Bởi vì sao tôi cũng bị sai nhiều lần. Chứ chả có ông nào mà thánh mà vẽ phát ngay cả. Đúng không ạ? Ok, chọn vào stroke path. Và lúc này tôi ấn ok thì các bạn sẽ nhìn thấy đường pen chạy qua. Và sau khi được chạy qua thì tôi ấn vào Ctrl Enter. Lúc này thì các bạn có đồng ý với tôi là tôi sẽ chơi tròn mặt nạ được không ạ? Mặt nạ. Sau đó chọn vào bút B được không ạ? Và bút B thì tuyệt đối không được dùng cái bút chất liệu như vừa rồi nữa, mà hãy chọn một cái đầu bút thường cho tôi. Đầu bút thường là gì đây? Và lúc này chắc chắn là cái này là để vẽ cho nó mất đi, để nó cho cái giấy nó ra trước về phía sau. Thì các bạn làm cái này cho tôi, ví dụ cái chỗ này mà cần làm ra cho cái đít giày nó ra ngoài thì bạn hãy chọn cho tôi X màu đen. Nhìn thấy chưa? Kiểm tra lại thông số toàn bộ tất cả màu đen của chúng ta chuẩn xác được 100. Kiểm tra kỹ nhé, tôi đã dạy đi dạy lại rất nhiều lần này. Có nhiều bạn học nhanh quá không để ý này, dính vẽ không đấy. Đừng bao giờ xem thường những cái tiểu tiết vừa rồi tôi vừa nói cho các bạn nhá. Cái này thông số này không điều chỉnh như là còn lâu mới ra.
Được chưa? Và bắt đầu chúng ta vẽ ở đây thì có phải mất nhà không? Như này của tôi chưa? Và tôi vẽ khéo léo, tôi đi qua đây này, có phải đi có giày tôi không? Ok, tôi sẽ kéo nhảy được không ạ? Đấy, các bạn có thể hay làm poster theo kiểu này được không ạ? Rồi, sau đó thì cái giày này bay lên mũi giày, xong rồi đến đây thì phải nẹm vào tí giày đi nhai được không ạ? Được không em? Rồi, sau khi đã làm xong, bây giờ chúng ta sẽ thả một vài cái hạt lấp lánh vào bên xung quanh. Ok, thu nhỏ đầu bút xuống. Sau đó hãy chọn cho tôi là F5. F5 biết rồi đúng không? Cho nó chỉnh cái đầu bút nó giãn ra. Sau đó chỉnh cho nó to nhỏ khác nhau. Chỉnh cho nó sẽ bay lên trên và bay xuống dưới. Hiểu cái này chưa? Như bay dưới chưa? Rồi sau khi bay lên trên bay xuống dưới khác nhau rồi thì bây giờ chúng ta có thể chọn vào transfer được không? Để cho nó có xa gần như này được không ạ? Thì việc của các bạn là bây giờ không chơi tròn là dùng bút chạy theo đường dẫn nữa, mà dùng chay luôn thì có phải đập trong đây mới không? Không liên quan thằng vẽ hình đâu, đây là vẽ hình 1, đây là tôi sẽ là vẽ hình 2. Được chưa? Và sau khi vẽ hình 2 xong thì bây giờ có phải là đây là màu trắng chuẩn chưa? Vẽ là xem nào. Ồ, lấp lánh này, nhìn chưa? Nhìn lấp lánh này của tôi không ạ? Em yên tâm, vẽ này cực kỳ bắt mắt luôn. Em biết các vệt sáng chưa? Không phải dùng hòa trộn Cardanox đâu mà phải dùng bằng cái này đấy. Cardanox em có thấy một số nền bị chìm chết không? Nền mà đậm mà em hòa trộn, mà ví dụ nền sáng mà em hòa trộn mà không đủ độ là nó không lên được đoạn đấy, thì bắt buộc phải dùng chiêu thức này. Nhìn này của tôi chưa? Và chúng ta có thể vẽ ra như thế này không? Ok, xong chưa? Thấy chưa? Câu chuyện chúng ta đã rất bắt mắt rồi. Ok, chúng ta lập ra một nền mới tiếp theo được không ạ? Nào, bây giờ tôi sẽ chọn là đánh một cái chữ như sau. Các bạn có thấy chữ tôi cũng vẫn đánh trong đây không? Tôi ấn vào Ctrl T và tôi phóng to nhảy không? Và thay cho việc chữ tôi nằm ở đây thì tôi cho lên trên tất cả đi. Làm lên trên tất cả nào. Chữ đây. Cái chữ này tôi khuyên các bạn hãy chọn cho tôi một cái chữ hoàn là vần, có nghĩa là giống như một cái đường uốn của các bạn. Bạn thích là vẽ bằng tay hay gì đó, ok, tôi chọn vẽ bằng tay đấy. Được chưa? Chữ phải nằm đây được không ạ? Nào bây giờ chữ này mà các bạn muốn mà nó vẽ đâu nó phát sáng đến đấy thì muốn ra gradient thì cũng rất dễ. Các bạn nhìn nha. Để muốn quay trở lại vùng chọn cho chữ, các bạn có đồng ý với tôi đó là giữ phím Ctrl tích vào thẳng vào đây như là quay trở lại vùng chọn chưa? Và bây giờ tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức là biến cái vùng chọn này trở thành đường pen, đường path ấy ạ. Thì các bạn có thấy là nếu mà trở thành đường path thì mình có thể cho bút chạy theo được không ạ? Nào, các bạn có đồng ý với tôi là nếu mà trở thành đường pen thì có thể là cho bút chạy theo đường dẫn không ạ? Vừa rồi các bạn biết là cho bút chạy theo đường dẫn chưa? Đúng chưa? Tôi thề các bạn, nếu mà dạy để nhiều cái mới thì Photoshop là nhiều lắm. Vấn đề là, nhưng đây là một trong những cái phần cực kỳ quan trọng. Tôi vừa dạy đoạn kia rồi, tôi phải dạy lại cho các bạn, để các bạn nhớ như tiêu chí của chúng ta nó có 3 loại rồi đúng không? Nhìn này, để muốn biến vùng chọn trở thành đường pen, các bạn sẽ trở về công cụ M cho tôi, là chắc chắn phải là vùng chọn đã. Nhìn chưa? Chuột phải vào vùng chọn và lúc này chúng ta sẽ có một lệnh là make work path, là biến đường pen trở thành đường gì? Đường path. Đồng ý không ạ? Rồi, sau khi đã trở thành đường path xong thì các bạn sẽ nhìn vào đây, tích vào đây, thì ở đây nó có tiêu chí là 0.5, là nó bám cực kỳ sát đường path. Ví dụ 0.5 nha này. 0.5 nhá, enter này thì ngay lập tức tôi có một đường path chạy xung quanh, nhìn nhiều điểm không? Nhìn nhiều điểm chạy xung quanh cái này chưa? Rồi, Ctrl Z này. Nhưng nếu mà chúng ta chọn vào công cụ M, chúng ta chọn vào make work path tiếp theo một lần thứ hai, nhưng tôi chọn thông số là 2 thì file nó sẽ nhẹ hơn. Ví dụ 2 nhấn ok thì các bạn có nhìn thấy ít đường path không? Nhìn đường path tôi chưa? Nó cua theo cái. Tôi thề các bạn, bây giờ bạn ngồi dùng pen mà đồ theo cái này chắc cái trên mệt luôn. Có đúng không? Nên người ta ăn nhau quả là người ta biết cách là biến. Và các bạn có biết là cái đường path này nó quan trọng mức nào không? Bởi vì khi mà làm thiết kế áo thun nên người ta copy luôn cái đường path này, vất một phát sang Illustrator là thành vector. Chả làm gì cả, chỉ việc đồ màu. Nên là tại sao mà người ta lấy được những hình trên mạng và biến nó trở thành cái vùng chọn thì nó sẽ có tác dụng như này.
Và lúc này sau khi đã làm xong thì các bạn có đồng ý với tôi là lúc này tôi lại không làm trên layer chữ nữa và tắt layer chữ đi. Có nhìn thấy đường path tôi chưa? Tôi lại quay trở về thuộc tính của cái gì? Nhìn thấy bên trong này chưa? Lập ra một layer mới. Và cái này là vẽ hình 3. Có được không em? Để tôi mang cái biểu tượng lấp lánh này được không ạ? Rồi, ok, vậy thì bây giờ bút B của chúng ta là hình gì? Hình tròn đúng không? Chúng ta cài đặt lại F5. Nào, B. Đây ạ. F5 nhá, các bạn nhớ nhá. Các bạn có đồng ý với tôi là trong cái phần F5 này này, cái này nó bay hơi lung tung tí, tôi sẽ kéo xuống này để nó sát vào trên một đường trục thì vẽ ra nó ra được cái chữ. Chứ nó bay lung tung thì không thành chữ được. Hiểu cái này chưa? Nên khi làm có được quyền là phải điều chỉnh không ạ? Quan trọng chưa? Nên là đoạn này kỹ nhá. Rồi, ok, sau khi chỉnh xong cái này xong to nhỏ rồi, ok, kiểm tra lại rồi, ok rồi. Tiếp theo cái này cũng được rồi, kéo này một tí nữa rồi xong. Bây giờ việc còn lại của các bạn là gì? Tôi đã cài đặt xong rồi. Quay trở lại cái đường này thì có phải trở về pen không? Pen chuột phải này, chọn vào chốc path này, đúng không? Và lúc này chọn bút B này, ấn enter như này thì có phải bút chạy theo hướng dẫn không? Nhìn thấy chưa? Một lần, nhìn thấy chữ thôi chưa? Chuột phải, thế nhưng mà cái chữ này nó đang hơi, ok, chuột phải lần thứ hai đó là gì? Tôi lại chọn vào chốc path lần thứ hai, tôi ấn ok lần thứ hai thì được cái chữ tiếp theo. Nhìn theo ạ? Nhưng do được chữ rồi thì bây giờ tôi phải làm thế nào nữa? Tôi là ấn vào F5 tiếp theo điều chỉnh nữa cho các bạn. B. Nhìn thấy không? Thì trong cái bút này thì các bạn có đồng ý tôi là nhiều hay ít là do thằng này không? Đúng chưa? Thưa, gần. Ok, nhiều nét bút chữ thì nó nhiều nữa nha. Và tiếp theo nữa nhá. Nhìn này. Do cái bút này các bạn có thích to thì bây giờ phải cho đầu bút nó nhỏ lại tí. Được chưa? Nếu để muốn kiểm soát nó và không liên quan thằng nào nữa thì cố gắng lập ra một layer mới tiếp theo cho tôi. Hiểu cách tôi muốn quản lý nó chưa? Tôi không bao giờ chơi một phát ăn ngay nhé, bởi vì một phát ăn ngay sợ là cũng có thể tôi muốn xóa cái này xóa cái kia sao. Tôi cứ tạo ra các layer mới miễn sao nó nằm ở giữa khoảng không giữa gì gradient map và phần thứ hai màu đen thôi là xong. Và lúc này các bạn sẽ chọn vào pen cho tôi, chuột phải chọn vào chốc path tiếp theo một lần nữa. Và lúc này các bạn ấn enter cho tôi phát thì tự khắc nhìn thấy chữ tôi chưa? Bây giờ bạn muốn chọn cho nó chạy theo tiếp theo thì bạn chỉ cần ấn B, enter này, enter này, enter này và Ctrl enter. Các bạn có nhìn thấy cái chữ tôi sẽ được như này chưa? Nhìn chữ này chưa? Người ta nếu mà trên nền tối thì cái này gọi là phát sáng đấy ạ. Và lúc này các bạn chỉ cần chọn vào Ctrl G cho một nốt cho tôi. Hãy chọn cho tôi giá trị hòa trộn là multi thì có phải không gian nó tối lại như này không? Có thấy tối lại chưa? Thì khi không gian tối thì ánh sáng mới có kết gì? Mới có kết quả đúng không em? Ok. Nhưng lúc này có nhiều người bảo đấy, thầy ơi em muốn rằng cái đầu giày hoặc là cái phần thân giày ở phía trước nó phải sáng lên được không ạ? Em có đồng ý tôi điều đấy không ạ? Thì người ta làm poster mà, người ta làm để quảng cáo mà. Đúng không em? Vậy thì bây giờ tôi hỏi bạn nhé, lúc này tôi lập ra một cái mặt nạ. Và mặt nạ thì tôi vẽ thủng hình được, vậy nhìn xuống thằng dưới được không ạ? Đúng chưa? Bút B. Bút B nó chọn bút gì? Hình tròn. Đầu bút to ra và chỉ việc làm sao? Chỉ vào đây đúng không? Nhìn tôi vẽ chưa? Vậy thì cái bút này là to tí nữa như này, tôi chấm một cái vào đây thì có phải sáng nào, chấm cái nữa thì vậy sáng nào, chấm vào đây, chấm nhiều lần thì có phải là cái này sẽ xuất hiện như này không? Thì bạn sẽ nhìn chỗ này của tôi chưa? Trước và sau. Nhìn chưa? Ok. Lúc này tôi đã làm xong cho các bạn một cái thao tác về một cái công cụ bút của chúng ta được như này. Xong rồi. Xong chưa? Ok, cho các bạn luyện tập với cái đầu bút. Và các bạn nhớ là tôi đã giải thích trong cái phần đầu bút đen rồi. Cái này nó có phần quan trọng, đó là màu đen là nền dưới, giữa là hình vẽ và ba trên là gradient map. Hiểu cái này chưa? Nó có ba loại nha. Giữa thì bạn muốn chọn đầu bút bạn vẩy ra như nào đấy việc của bạn, bởi vì hôm trước tôi dạy về cách cài đặt đầu bút đúng không? Ok. Giải nào. Là các bạn nhìn này. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi đến một cái phần rất là quan trọng, đó là cách vẽ ra nhưng bằng công cụ nào. Trong công cụ này nó có một cái thuộc tính rất hay cho các bạn, đó là cái gì? Thì đầu tiên tôi cứ tắt mấy cái này đi đã cho nó nhẹ file. Được không ạ? Tắt nhẹ file đi ạ. Rồi ok, cho nó nhẹ file cô gái đi ạ. Rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi đến một cái nơi gọi là có một chiếc giày. Các bạn nhìn giày của tôi chưa? Các bạn có thể chọn cho tôi một cái đôi giày như thế này. Như thế này. Ok, và lúc này chúng ta sẽ đưa vào trong Photoshop nhá.
Đồng ý không ạ? Và cái này thì tôi sẽ để lại, cái background đá tôi để lại, cái này tôi tắt đi nhá, không dùng nữa, được chưa? Rồi, bây giờ thì đã có giày. Thì nguyên tắc của cái việc mà thiết kế như này thì buộc là các bạn sẽ phải dùng pen cho tôi để cho nó bay trong không trung. Hãy dùng pen tích vào đây, bẻ cong theo chiều đường cong. Bẻ cong theo chiều đường cong. Đoạn cắt này chúng ta không cần phải hỏi nữa đúng không ạ? Các bạn nào không biết cắt này không ạ? Về nhà cứ luyện cho tôi những cái pen mà tôi đã giải thích cho các bạn rồi thì sau này chúng ta sẽ làm tự nhiên nó khá thôi. Ok, đoạn này thì tôi sẽ đi thoải mái hơn và cũng không quá là cầu kỳ là chính xác quá nha. Kỹ thuật nắm được rồi thì khi đó thì chúng ta làm hồ sơ xin việc thì nó mới oách được. Đặc biệt những cái sản phẩm liên quan đến những cái kinh doanh về mỹ phẩm ấy, người ta hay làm người phát sáng rồi background phát sáng hay cái gì đó thì các bạn cũng phải biết cách. Thậm chí là các bạn biết chữ. Đúng không? Ok, tôi sẽ kéo vào đây. Cái đoạn này khoai phết này. Được chưa? Nhớ là trong quá trình khi làm xem nhá thì phải xem là thầy Khánh làm như này nhưng phải kiểm tra là cái thanh nó ngang nó có vấn đề gì không, thanh dọc nó có vấn đề gì không để chúng ta mới quyết định nhá. Chứ có nhiều người là khi làm mà không xem mấy cái tiểu tiết như opacity là một này, hòa trộn là thứ hai này thì đôi lúc nó sẽ bị sai. Chúng ta cứ đồ hết đã nha. Cái này các bạn có thấy là trong mỗi lần mà tôi dùng bút bê tôi đều nói là kiểm tra thuộc tính ngang có vấn đề gì không, thuộc tính dọc có vấn đề gì không, sau đó kiểm tra ngon lành rồi thì bắt đầu làm thôi. Và tất nhiên sau khi mà các bạn làm quen rồi thì chúng ta cũng không cần phải nói chuyện đâu, cứ thế mà làm đi, đúng không ạ? Còn giai đoạn 1 thì chúng ta đừng bỏ qua những tiểu tiết mà vừa rồi tôi vừa nói nha. Không phải chúng ta bảo là ôi em làm giống hệt như anh mà lại không ra thì vô lý chưa? Chỉ có chúng ta sai thôi, máy chưa chắc đã sai đâu nhá các bạn nhớ nhá. Tỷ lệ phần trăm máy sai là hơi ít đấy. Ví dụ thỉnh thoảng nó kiểu phần mềm nó không phải phần mềm xịn nên là đôi lúc nó sẽ bị lỗi hoặc nó bị treo hoặc nó bị như thế nào đó thì chúng ta cứ tắt đi bật lại thôi, được chưa? Trong quá trình khi làm tôi cứ nói như thế để tôi đồ cho nó xong đi. Bây giờ giá như đi làm thiết kế mà có một thằng nó cắt cho mình thì sướng nhỉ? Các bạn có đồng ý rồi điều đấy không? Chả sướng, kiểu giống như đi nấu ăn mà có thằng nó bày sẵn cho mình đồ ăn rồi mình chỉ việc nấu thì sướng đó. Chứ còn bảo là tôi làm từ đầu thì chắc khoai đấy, mệt lắm. Ok, chúng ta kéo vào đây, nha. Chúng ta sẽ tích đến đây, được chưa? Rồi sau khi đã làm xong thì ấn vào Ctrl Enter và ấn vào Ctrl G là lúc này tôi có một đôi giày. Và tất nhiên là tận dụng cái này thì ấn vào Ctrl S lại để lưu nó lại trở thành một file Photoshop. Thì là đâu biết đâu được tôi làm một cái file thì tôi lấy ra tôi cho nhanh, đỡ phải cắt, đúng không? Nhìn chưa? Trong cái chương trình này thì tắt bỏ này đi để làm sao tôi cắt nốt mấy cái phần đằng bên trong. Thấy chưa? Cuộc đời của những người đi cắt mệt kinh. Nên em biết hồi xưa mà tôi phải làm một cái nhiệm vụ đó là gì, đi mua lại, có đội nó chuyên gia bán những cái đĩa CD em là có ảnh và ảnh cắt sẵn rồi, sướng không? Và tất nhiên phải trả tiền đó ấy. Xóa đi bằng delete này, pen này tích vào đây một điểm này, tích vào đây một điểm này. Hôm nay chúng ta sẽ học thiên về ánh sáng nhiều thôi nên các bạn để ý cho tôi cái việc này. Chuyên từ xong rồi. Bây giờ việc cái này của các bạn thì các bạn để ý cho tôi nhá. Ctrl D này, chúng ta sẽ mở rộng khung hình bằng công cụ gì? C. C nhá, nhìn C chưa? C là công cụ crop và chúng ta cầm thì biểu tượng này chúng ta kéo sang bên tay phải là tự khắc nó rộng ra. Có thấy nó rộng ra chưa? Nhưng phải mở khóa nhá. Hiểu cái mở khóa chưa? Không mở khóa là đôi lúc lại ra cái khác đấy. Không có nhiều người bảo là thầy chả thấy thầy mở khóa mà thầy cứ làm thế, em cũng làm thế mà lại không ra cái kiểu thầy. Đấy nó chỉ liên quan mỗi cái khóa thôi. Được chưa? Phần thứ hai các bạn để ý cho tôi là cái phần này tôi sẽ mở rộng cái khung hình ra, tôi mở bằng một cái vùng chọn như này, đúng không? Vẽ cái vùng chọn nhá. Chúng ta dùng một cái lệnh như sau là chúng ta chọn vào edit và chúng ta chọn vào fill. Nhìn fill chưa? Và fill này nó cũng tính là content away của các bạn thì các bạn chọn 100% cho tôi và transparency tôi để nguyên như này, nhìn thấy chưa? Tuấn ok phát tự khắc nó tự đắp hình. Ctrl D như nhau. Có thấy như nhau không? Có nhiều bạn này bảo là em đắp hình mãi không được, ok vậy đắp 2-3 lần đi. Kiểu như quét qua lại đắp, quét qua lần sau bằng được thì thôi, ok, xong. Sau khi đã làm xong thì bây giờ việc còn lại của bạn là chuột phải chọn vào đây và tôi sẽ đẩy đối tượng sang bên tay trái
nhìn thấy đôi giày tôi chưa? Và đôi giày này thì thường thường theo làm poster thì người ta có thể chọn với tỷ lệ nó nhỏ như này, nó bay giữa không trung. Các đồng ý chưa? Rồi, tiếp theo. Và lúc này tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức là đây là một cái công cụ khá là hay, đó là công cụ về cái gì nhỉ? Có thích bàn tay không? Bàn tay của chúng ta là di đến đâu thì hình sẽ chạy đấy. Ví dụ tôi cầm di như này đấy, nhìn thấy nó xước ra ngoài như này chưa? Nhưng xước ít đâu, các bạn có nhìn thấy xước ít không? Bởi vì nó thuộc tính là do cái trang này là bằng 50. Nếu tôi để ra khoảng 99 thì nó không phải là 100, nhưng mà dù sao nó vẫn có độ mềm đoạn cuối cùng. Ví dụ 99 như này đúng không? Enter bạn cầm bạn kéo ra như này thì có phải nó sẽ chạy theo cái hướng của bạn không? Bạn nhìn như vậy hướng nhá. Ok. Vậy thì ví dụ nếu mà cái bút của tôi không phải là một cái này mà là những cái chấm thì có phải tôi cầm lên này ra thì nó sẽ kéo đây chạy theo không? Hiểu cái đoạn đây chưa đã? Chúng ta hiểu bản chất rồi bắt đầu chúng ta mới tạo ra đầu bút. Đoạn đầu bút này là đoạn mà chúng ta phải làm nhá. Nào. Tiếp theo nhá. Các bạn lúc này tôi sẽ chơi trò là vẽ ra một cái đầu bút tên là pen dạng sáp. Và thầy có thể không pen dạng sáp. Và hãy chọn đầu bút cho tôi phải chạy theo cái gì ạ? Chọn vào đây. Chọn vào đây. Biết đồ theo cái hình này để làm gì không? Để nó đi theo đúng cái giày luôn đấy em. Chứ dùng hình tròn thì lại không phải như này được chưa? Được chưa? Hiểu cái này chưa đã? Rồi, việc đầu tiên của chúng ta là mất màu. Bước thứ hai, cái nét của chúng ta có thể trở thành nét đứt được không em? Hay tròn như này được không ạ? Nào, vậy thì tôi to cái đầu bút lên này có phải... Các bạn có nhìn thấy cái tròn này của tôi chưa? Nhìn thấy tròn chưa? Tôi hỏi các bạn nhé, cái tròn của tôi đang là màu gì ạ? Và các bạn biết là bút màu đen thì nó có phải chuẩn không? Màu đen thì bạn chọn màu bất cứ cái gì thì nó đúng nguyên bản của cái đấy đúng không? Nên tôi chọn màu đen là màu chuẩn nhất, nên tôi chọn màu đen. Tôi không chọn vào màu ghi nhá, tôi không chọn màu cam nhá, bởi vì đây là không chuyện là tôi vẽ ra mà tôi muốn là từ cái đế giày nó vuốt một phát ra đúng những cái chấm đấy. Được không ạ? Rồi, sau khi làm xong tôi sẽ cho tắt bỏ toàn bộ tất cả thằng ở dưới đi. Tôi thuộc tính vào nó để làm gì? Ctrl C. Sau đó chọn vào phần edit và chúng ta chọn vào biến nó trở thành công cụ là bút preset này, nhìn chưa? Nhìn lên chấm đúng theo cái hình của đáy giày không? Đuôi giày không? Em biết tại sao người ta vẽ cái người nó phải chạy xước theo người không? Bởi vì người ta phải đồ thân người kéo ra thì nó mới đúng là từ người ra. Chứ còn nếu em để thẳng tưng thì đôi lúc em muốn làm sao được? Hiểu cái tại sao tôi phải cho chạy vào đúng người chưa? Ok. Xong chưa? Sau khi xong rồi thì bây giờ có đầu bút rồi. Đúng không? B này. Nhìn nhá, ấn rồi, lập ra đây mới B này, nhìn thấy đúng đầu bút chưa? Chuẩn đét luôn. Rồi bây giờ thì mới chơi trò làm sao? Hãy bật cái này lên, bật cái này lên. Và trong này tôi sẽ chơi giờ tắt cái này đi, tắt cái này đi. Đấy nhá. Tôi hỏi bạn nếu mà tôi chọn vào cái công cụ đó là cái công cụ gì ạ? Bàn tay. Bàn tay thì có phải cái đầu bút vừa tạo ra là cái đầu bút 168 này không ạ? Ui giời, cầm này kéo này. Điêu chưa? Vậy bây giờ tôi hỏi bạn cầm này tôi kéo như này được không ạ? Bạn biết tại sao mà lại kéo ra nó lại bị như thế không? Nhìn đây, cầm này kéo này. Có đẹp không? Lý do nó không thể đẹp bởi vì chúng ta đang kéo bằng tay. Có thể cho nó chạy bằng máy được không em? Vậy người ta mới sinh ra một cái trò như sau. Tôi để 100 nhá, 100 này, như này thì các bạn kéo ra đâu được đến đấy luôn. Không có mờ biết gì hết, đúng ra cái màu luôn. Đúng không? Vậy thì bây giờ người ta mới chọn là pen này, tích vào đây một điểm này. Tích vào đây một điểm này. Tích vào đây một điểm này. Và tất nhiên là khi pen là dạng này tôi để dạng gì? Dạng path, tôi tích vào đây một điểm. Tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm. Tôi tích vào đây một điểm. Tôi tích vào đây một điểm. Có nghĩa là như này. Và đoạn này thì tôi sẽ kéo sang đây, đoạn này tôi sẽ kéo xuống đây, đoạn này tôi sẽ kéo ở đây, và cái này tôi sẽ kéo rộng ra như này. Được không ạ? Ok, làm chưa? Rồi, bây giờ thì tích vào đây và kéo vào đây cho nó cong đoạn đẹp. Thì các bạn có thấy rằng là lúc này tôi chọn vào đúng cái hình. Và tôi ấn vào chỉ việc là cái này, ấn vào Enter đúng không?
Biết enter là bút chạy theo hướng dẫn không? Thì nó đồng thời cái này nó là dạng kéo nên nó sẽ kéo theo đường dẫn, đúng không? Bút chạy theo hướng dẫn thì cái này đang dùng bút nhưng dạng kéo, ấn B và enter. B thì là bút vẽ nhưng ấn vào đây là gì, kéo theo, ấn là enter như này. Chuẩn không? Em biết tại sao mà làm được cái thằng người kia rồi đúng không? Vậy thì mới cho nó phủ màu lên như nào, blend thì chắc chắn nó sẽ ra thôi. Nhưng các bạn có đồng ý với tôi lúc này là sẽ có giá trị là cái trang của chúng ta đang là 100 không? Thì tôi chỉ chọn là 50 này, nhìn 50 thì độ mờ sẽ được nhẹ. Và ấn vào gì? Enter. Nhìn nhá. 50 này, chọn vào cái này nhé, em ấn này. Nhìn này. Enter thì 50 các bạn chỉ thấy nó cái đoạn này chỉ xước ra không? Ctrl Z lại. Cái này nếu đặt lên khoảng 98, cái này 99. Bạn biết tại sao tôi đặt được 99 không? Bởi vì tôi đã làm hỏng cái này quá nhiều rồi. Nên mới được cái này đấy. Chúng ta chọn vào cái này đúng không? Enter. Các bạn có thấy đoạn sau nó bị mềm như này không? Nhìn chưa? Vậy thì người ta mới sinh ra cái tròn là 100. Và ấn vào Enter như này này. Thấy không? Nên em biết tại sao 99 không? Vậy thì tôi có một cái đầu tiên là tôi sẽ đặt là 99. Được không ạ? 99 nhá. Và sau đó thì ấn vào gì Enter như này đúng không? Thì nó được cái đoạn trên đúng không em? Sau đó tôi lại lập ra một, nhưng mà em có thấy là nếu tôi chạy như này thì tác dụng chính là cái phần hình chính không? Sửa cũng sửa được, chết không? Lập ra một đây mới được không ạ? Lập ra đây mới được không? Để cho nó riêng biệt đúng không? Thì các bạn nhìn này, sau khi lập ra một đây mới nó có một cái thuộc tính ngang ở phía trên, đó là on layer, có nghĩa là áp dụng trên toàn layer. Có nghĩa là không cần biết nó ở đâu nhưng mà chỉ cần biết on layer là sẽ áp dụng xuống dưới, nhưng mà lại là đối tượng riêng biệt. Vậy sau này mình muốn cho nó chìm vào đâu hay mở cái gì có dễ không em? Ok, tích vào đây một phát. Và lúc này chúng ta ấn Enter thì có phải chúng ta được một phát thằng phía trên không? Nhìn thằng phía trên chưa? Nhìn thấy là thằng này nó có một cái rất hay là nó đi qua khu vực màu nào sẽ lấy màu khu vực đó. Em có nhìn thấy phần phía dưới nó có cái nền đá dưới chưa? Rồi tiếp theo nhá. Tôi lại lập ra một layer mới thứ hai. Layer mới thứ hai tôi sẽ đặt là 100%. Và lúc này thì tôi chỉ cần gõ một cái biểu tượng Enter như này. Có đúng không em? Và lúc này ấn vào Ctrl Enter tôi đã có hai miếng. Miếng số 1 của tôi nằm ở đây. Nhìn cái này chưa? Và miếng số 2 tôi sẽ nằm này đúng không? Thì bây giờ muốn hiện ra cái thằng dưới thì chúng ta chọn là 50 được không ạ? 50 như này được không? 30 được không ạ? Như này chưa? Tạm thời tôi để như này nhá. Thì lúc này tôi sẽ chơi một cái trò như sau. Nhìn này. Tôi có thể được quyền là tạo ra mặt nạ được không ạ? Tôi có thể biến cái mặt nạ trở thành mặt nạ màu đen được không ạ? Và sau khi đã trở thành mặt nạ đen tôi đẩy lên 100% cho các bạn xem, nhìn thấy chưa? Và bây giờ mặt nạ màu đen thì tôi dùng bút B màu gì? Màu trắng B. Và màu này thì tôi chọn bút gì? Bút thường thôi. Bút thường thôi nha, tôn đâu hiện đấy đấy, nên là chúng ta cứ thoải mái thôi. Chọn vào bút tròn như nha tôi này. Tôi vào đấy có ra không? Không ra, bởi vì lý do là chúng ta chọn bút thường nhưng phải là 100%, chẳng hạn là màu gì trắng. Vẽ ra như này được không ạ? Hiểu này chưa? Ok. Vậy lúc này tôi muốn từ tốn thì tôi sẽ vẽ kiểu gì? Có thể đặt như này được không em? Đoạn này muốn bắt sáng không? Đây tôi bắt sáng như này được không ạ? Em thấy nó có xa gần không? Vẽ như này được không? Vậy thì với cái cách này các bạn nhớ cho tôi một điều rằng nhá, khi làm này các bạn nhìn vào đây cho tôi sẽ thấp xuống, tôi bắt đầu vẽ rất từ tốn, là vẽ là hiện đồng tí này. Sau đoạn này tôi sẽ bắt sáng ở phần phía trên tí này, nhìn chưa? Rìa sáng này này. Nhìn chưa? Thu nhỏ đầu bút lại này, như cầm. Vẽ người ta phải có ý nha, vẽ tô nhiều thì phần này sáng lên. Đấy, tô này. Các bạn nhìn thấy tôi có một hình chưa? Rồi, xong hiểu cái này chưa? Rồi bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang cái thứ hai cho các bạn. Còn cái việc phủ màu rất đơn giản, nhìn chỗ này chưa? Chỗ này các bạn sẽ chọn vào layer dưới cho tôi và tích vào đây là một cái mặt nạ. Nhìn mặt nạ chưa? Chúng ta muốn đoạn này chìm vào nền, chúng ta chọn vào bút B giúp tôi. Và bút B lúc này phải là màu gì? X phải là màu gì? Đen. Đen thì tô mất hình mà, nhưng mà tôi này có thể chọn vào nền chưa? Chỉ vào nền không? Nhưng mà đừng có tô mất ngay, bởi vì tôi chỉ chọn 19 thôi. Hiểu cái này chưa? Tôi chỉ làm mờ thôi. Hiểu cái này chưa? Rồi. Sau khi làm xong để muốn cho nó giống hơn thì người ta mới sinh ra một cái trò nữa là tôi chọn vào đây, tôi lại lập ra một layer mới thằng thứ ba. Thằng thứ ba này tôi sẽ chọn vào cái bút, đó là bút gì? Vừa rồi có phải là cái này không? Cầm kéo này. Tôi sẽ đặt rơi tầm khoảng 80%. Cầm thẳng từ đây kéo đây. Nhìn cầm thẳng kéo ra để nó vuốt ra như này chưa?
Như này chưa? Tất nhiên là nó sẽ phải vuốt như này rồi. Hiểu cái này chưa? Để nó có độ xước, độ chuyển ra cho các bạn. Thì lúc này các bạn mới làm ra một cái đôi giày như này, và tất nhiên đặt chữ đây là chuyện đương nhiên rồi. Xong cái này chưa? Bây giờ tôi sẽ làm cho các bạn cách vỡ hình nhá. Nào, bây giờ làm vỡ hình. Các bạn ghi đi cách vỡ hình đối tượng. Bỏ qua. Để muốn làm được vỡ hình thì các bạn có mấy nguyên tắc như sau. Bạn sẽ phải có hai layer. Nhớ phải có 2 layer của cái hình nhá. Nhớ này, phải có từ 2 đến 3 đến 4 đến 5 layer của hình gốc. Thì lúc này tôi sẽ làm cho bạn dễ hiểu hơn rằng cách này cái giày tự nhiên làm 2. Các bạn có thấy 2 cái giày giống nhau? Thì riêng cái giày phía trên, cái hình phía trên phải to ra ở góc độ bạn muốn nó vỡ ra thì theo chiều nào. Đúng không ạ? Vậy bạn muốn vỡ theo chiều đằng sau thì bạn sẽ phải làm cho tôi một thao tác như sau. Đó là chọn vào bông filter, chọn vào liquify. Liquify để làm gì ạ? Để có phải là kéo cái đuôi này dài ra không em? Như này chưa? Vậy lúc này tôi phóng to cho các bạn. Tôi chỉ việc làm sao kéo cái đuôi dài ra bằng cách tôi cầm tôi kéo đây. Có thấy nó dài ra chưa? Và trong quy trình khi mà kéo dài ra như này thì các bạn để ý cho tôi một cái điều như sau là đừng để cho nó thẳng hàng quá. Có hiểu đừng để thẳng hàng không? Không nó bị đơ ấy. Hiểu có bị đơ chưa? Nhá, uốn lượn tí. Ok, kéo vào đây, thu nhỏ lại, xong rồi. Đấy, vỡ ra như nào đấy là việc của các bạn nhá, không phải việc của tôi đâu, vẫn ok, có thấy đâu. Xong rồi. Bây giờ việc còn lại, bây giờ các bạn muốn vỡ ra thì hãy tạo cho tôi một cái đầu bút. Và đầu bút đấy chính là đầu bút hình tam giác. Các bạn nhớ nhá, lúc này chúng ta sẽ lập ra một layer mới và pen của chúng ta nó sẽ là tích vào đây một điểm. Bạn muốn là vỡ theo hình tam giác hay là vỡ theo hình vuông thì các bạn tự tính, được không? Ok, tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, tôi sẽ chọn một cái tam giác được không các bạn? Nhìn chưa? Và tôi ấn vào Ctrl Enter là biến đường pen trở thành vùng chọn và lập ra một layer mới, rồi thì tôi đổ một cái màu tên là đen xì. Có nhìn cái đen xì tôi không? Và theo đúng thao tác để muốn tạo ra đầu bút thì tôi tắt bỏ tất cả phần nền dưới và bắt đầu tôi làm như sau. M tôi quét qua vùng chọn của nó, đúng không ạ? Đúng cái tạo đầu bút nhảy không? Bước thứ hai Ctrl C là copy. Bước thứ ba là edit và chọn vào biểu tượng là đầu bút, đúng không? Nhìn thấy tam giác của tôi chưa? Thì có phải vừa rồi tôi cho bạn xem cái Volkswagen vừa rồi không ạ? Là cái xe ô tô đấy. Thì cái đầu bút này nó phải là các loại mảnh khác nhau. Các bạn có thấy đây là một mảnh tam giác không? Nhưng có những mảnh thì bạn phải vẽ cho nó sinh động thì bạn hãy tạo nhiều đầu bút sinh động cho tôi. Nó phải to nhỏ khác nhau, hình thể nó khác nhau thì nó mới đẹp được. Chứ còn làm theo kiểu miền liền như tôi như này thì chắc chắn sẽ không đẹp đâu nhá. Vậy thì bạn muốn làm poster đẹp thì bạn sẽ phải mất công. Hiểu cái đầu bút không? Tôi đang nói về nguyên tắc thôi nhá. Ấn ok. Và sau khi xong thì nhìn thấy bút chưa? Được luôn. Ctrl D. Và tất nhiên cái đầu bút này tôi có cần nữa đâu. Tôi sẽ bật cái này lên. Được chưa? Và tôi bật luôn cái này. Các bạn có thấy hai cái nó đều trùng nhau nhưng nó chỉ khác nhau đoạn đuôi này không? Ok. Và lúc này các bạn sẽ chọn cho tôi một cái thuộc tính, đó là gì? Tôi chọn vào bút B. Bút B đâu ạ? Rồi, bút B lúc này phải ấn F5 để điều chỉnh đầu bút. Thứ nhất là giãn ra. Thứ hai, chọn vào Shape Dynamic để to nhỏ. Thứ ba, độ xoay. Cái nhìn thấy độ xoay đúng không? Thậm chí tôi còn không chọn vào Transfer luôn. Tại vì Transfer thì sau này tôi có thể điều chỉnh bằng cái tôi chui vào nạn tôi tô cái bút nó là độ opacity thì nó vẫn mờ xa được mà. Chứ cơ chả cần phải chọn cái này, bởi vì cái này nó thuộc dạng ngẫu nhiên. Tôi chỉ thích nó ngẫu nhiên to nhỏ thôi. Nên tôi chọn cái này. Các bạn thấy là rõ ràng mục đích nhá. Nên là các bạn phải hiểu mục đích của thằng này làm gì. To nhỏ. Và bạn muốn độ xoay đây. Và cứ mỗi lần tích thì nó tự xoay cho tôi không phải tích là cái bút nó bay ra như nào nữa. Hiểu cái này chưa? Rồi, đã xong. Và bây giờ việc còn lại của các bạn là gì? Các bạn có nhìn thấy đây là có phải là cái hình to phía trên không? Tôi quay trở về hình to phía trên. Và tôi thực hiện một thao tác như sau là tôi sẽ chơi một trò để tạo ra mặt nạ. Biết mặt nạ chưa? Và cái mặt nạ này đang là mặt nạ màu gì? Màu trắng không? Nếu tôi ấn vào Ctrl Y thì có phải trở thành màu đen không? Thì có phải bây giờ bạn hãy chọn cho tôi một cái bút, đó là bút màu trắng để tích vào đâu để được lên đấy không? Thì có phải tôi đặt 100% luôn cho các bạn nhá, tích này. Có nhìn thấy trắng không? Nhưng tích là thứ hai, có thấy nó nhảy không? Các bạn có thấy nó có hình thù khác nhau và nó bay các hướng khác nhau? Ok, vậy thì bây giờ tích thôi. Tích thôi. Và các bạn sẽ thấy là nó sẽ lấn vào trong. Tại vì các bạn biết là tôi đang vẽ theo đúng cái chiều hướng mà vừa rồi tôi chọn là liquify tôi kéo ra chưa? Ok.
Và tất nhiên là thu nhỏ đầu bút này có những chỗ tôi phải điền rất là di dít. Biết điền di dít là gì không? Có to nhỏ không ạ? Nhưng có chỗ thì tôi phải để rất là thưa. Chứ không phải là có về nhà có nhiều bạn cứ tô tím bằng nhau hết là sai. Bởi vì nó bay làm sao giống nhau được, đúng không em? Nhìn chưa? Nhìn thấy chỗ này tôi sẽ đẩy một vài cái đỏ đỏ chưa? Có hiểu cái này của tôi chưa? Rồi ok, tôi sẽ tích nùi đây. Tích nùi đây, tích nùi đây, tích nùi đây, tích nùi đây, tích nùi đây. Ok. Rồi, các bạn thấy là lúc này tôi đã tạo ra một cái hình bay như này đúng không? Nó có xa gần, nó có nhiều ít. Có chỗ này tôi sẽ để nhiều hơn, nhưng chỗ này tôi sẽ để ít hơn. Xong chưa? Tắt bỏ mắt cho các bạn xem, nhìn này. Tắt bỏ mắt cho các bạn xem này. Hiểu cái này chưa? Ok. Sau khi làm xong, chúng ta hãy chọn vào thằng số 2. Tôi hỏi các bạn, nếu mà nó bay ra thì có phải cái thằng số 2 nó sẽ bị khuyết thiếu không? Nó bay ra thì cái miếng chỗ đấy nó phải bị thủng hoặc bị mất chứ. Đúng không? Giống như mặt người vỡ ra thì cái chỗ vỡ ra rồi thì cái chỗ mặt người của chúng ta còn không? Làm gì còn? Nên nó sinh ra cái thằng số 2 chính là dùng mặt nạ màu trắng và dùng với bút màu đen là tô vào để mất hình. Thủng hình thì nó mới có cái miếng nó bay ra như này chứ. Các bạn hiểu cái này chưa? Không, hai nguyên tắc rõ ràng nhá. Rồi ok, tôi tạo ra mặt nạ và mặt nạ này chắc chắn là màu trắng rồi. Màu trắng thì phải dùng với bút gì? Bút đen để tô vào để nó mất hình đúng không? Mất hình bởi vì làm sao? Cái hình nó bay ra rồi. Ok, tích vào đây. Thì các bạn sẽ làm cho tôi tất cả các đường biên này nó thủng và đi vào trong. Các bạn có nhìn thấy cái hình này tôi chưa? Không bao giờ được để đường biên còn lại. Không bao giờ được phép để những cái đường biên này nó nguyên vẹn giống như cái giày. Nó phải mất. Nhìn thấy mất của tôi chưa? Và tôi sẽ tăng cái giá trị này to ra một tí nữa và bắt đầu tôi tô vào đây. Các bạn có nhìn thấy chỗ này có những chỗ bị thủng không? Nhưng miễn sao? Đấy, các bạn có thấy không? Vậy bây giờ còn nhớ lại cái bài ô tô vừa rồi chưa? Ô tô vừa rồi muốn làm đẹp được phải làm mấy đầu bút ạ? Các bạn có thấy nó vỡ ra nó có nhiều loại đầu bút không? Vậy thì mỗi một loại vỡ ra đầu bút đấy thì vậy thì có phải là tương đương với một cái giày này phóng to ra phải làm một cấp độ khác không? Thì nó mới đẹp được. Tôi thấy các bạn để làm ra một cái poster mất công ấy, nhưng mà chúng ta vẫn là người làm nên phải làm theo đúng nguyên tắc như vậy đấy. Nhìn chưa? Ok. Tôi đã làm cho bạn xem và thu nhỏ lại. Các bạn nhìn này của tôi chưa? Làm được chữ không? Rồi. Sau khi làm xong tôi khuyên các bạn chơi một cái trò như sau, đó là gì? Hãy lập ra một name mới trên cùng nó. Hãy chọn bút B của nó là tên là Y và chỉ vào đây lấy bút màu ghi, nhìn bút màu ghi chưa? Và B lúc này các bạn sẽ tích vào đây cho tôi 1 điểm. Có nhìn thấy chỗ này chưa? Rồi, sau đó các bạn có nhìn cái màu đỏ này đó. Tôi lại chọn vào Y ngắn, tôi chỉ vào đây để lấy màu đỏ thì tôi lấy tự nhiên hơn. B tích vào đây 1 điểm. Các bạn như này thì có phải nó bay không phải theo một chiều, nó bay theo các hướng, nó bay trên bên dưới không? Để nó tự nhiên ấy, em hiểu cái tự nhiên chưa? Ok, Y ngắn lại chỉ vào đây chỗ này một chút xíu sáng và lại B lại thu nhỏ đầu bút xuống, tích vào đây. Nó đâu có phải bay theo một chiều đâu, nó bay theo nhiều hướng mà. Chợ trắng này có phải cần không? Y ngắn chỉ vào đây thấy một tí màu trắng và B lại tiếp tục tô vào đây. Ở chỗ này thì tôi cho nó dày đây. Ok, Y ngắn chỉ vào đây lấy cái màu sáng hơn B. Vậy thì trong cái phần này các bạn sẽ thấy là có bao nhiêu lớp ạ? Một lớp là tự vẽ ra đúng không? Được chưa? Rồi cho nó sáng hơn tí nữa nhá. Đấy, làm poster mà không biết làm vất vả kinh nên. Đấy, các bạn có thấy không? Như này thì cái phần thiết kế vỡ ra chúng ta sẽ tự nhiên hơn rất nhiều nếu không có lớp số 3. Nhìn này. Nhìn chưa? Hiểu cái này chưa đã? Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ các bạn sẽ có những cái cách lựa chọn như sau. Ví dụ cái rìa này các bạn có muốn phát sáng không? Nhìn nha, cái rìa này phát sáng thì có phải vẽ theo đúng cái phong cách vừa rồi mà chúng ta đang làm không ạ? Nhìn nha. Đấy thì từ cái này các bạn đã học được qua một cái chiêu thức, đó là gì? Tôi lập ra một name mới. Không phải name mới mà chúng ta sẽ phải làm gì ạ? Chúng ta sẽ có một cái phương thức là tạo bút này. Tôi sẽ cho cái nền này chậm lại bằng Ctrl G này. Tôi cho hòa trộn làm sáng ảnh là multify này. Có nhìn thấy chỗ này chưa? Nhìn multify chưa? Và tôi sẽ chỉnh cho cái này một tí. Rồi. Nhìn thấy chậm chưa? Rồi tiếp theo nhá. Cách đây là tạo ra các vệt sáng giống như hôm trước tôi copy cho bạn làm cái ảnh nhá. Thì đây lập ra một name mới. Trên cùng luôn. B. Bây giờ bạn muốn vệt sáng của chúng ta là thiên về màu ghi hay là màu đỏ? Thì bạn hãy làm cho tôi thao tác như sau. Tôi chọn vào bút B. Bút B này các bạn hãy chọn cho tôi một cái bút hình tròn và bạn phóng to cho tôi. Nhìn thấy bút hình tròn chưa? Tích vào đây. Nhìn nhá, màu đỏ.
hay là màu sáng hơn tí, cam đi, đỏ đi, được chưa, đỏ đi, tích vào đây, nhìn rõ chưa? Sau đó hãy thu nhỏ cái đầu bút tiếp theo một lần nữa, thu nhỏ, nhìn lên chưa? Tích vào thêm màu nó sáng hơn, có thể là cam. Tiếp theo hãy tích một lần nữa, đó là gì? Màu sáng hơn nữa, thu nhỏ đầu bút tiếp theo một lần nữa, có thể tích càng sâu trong thì nó sẽ nhảy. Và cuối cùng bạn hãy chọn cho tôi một cái màu trắng tinh, thu nhỏ đầu bút nhảy, đúng không ạ? Như này của tôi chưa? Để làm gì? Biết để làm gì không? Lúc này chúng ta chỉ cần dùng một thao tác, đó là Ctrl T và giữ phím Shift kéo xuống như này. Biết cái này không? Bình thường chúng ta hay tạo không? Thì bây giờ chúng ta tạo ra những cái như này này. Đấy, thì đây là những cái ví dụ vệt sáng hay là cái gì đó tùy các bạn, nhưng mà em có gì đây? Cái cách thức của mình là mình sẽ làm ra những cái như này. Nhưng mà các bạn có thấy rằng là khi mà chúng ta vẽ như này nó sẽ không được đẹp, nhìn thấy chưa? Có nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Đây là cách tạo ra vệt sáng để nó dùng hòa trộn nhá. Nhưng cách vừa rồi chúng ta vừa học là cái gì? Bước 1, layer màu đen. Có nhớ màu đen không? Bước thứ hai, dùng hòa trộn là sáng, xong chưa? Bước 3, lập ra một layer mới này, chắc chắn ông này để vẽ rồi. Và đây cuối cùng chính là layer gì? Gradient map. Có nhớ không? Và cái này tôi khuyên các bạn hãy chọn cho tôi một cái basic. Cái này các bạn để màu đen cho tôi. Cái thứ hai các bạn sẽ để cho tôi một cái màu đỏ quạch. Cái thứ ba bạn sẽ tích vào đây cho tôi để một cái màu cam. Đúng không? Đúng như phong cách vừa rồi chúng ta vừa làm không ạ? Và cái cuối cùng thì các bạn sẽ để thêm một cái lần nữa thì các bạn sẽ để màu vàng cho tôi. Nhìn chưa? Và cuối cùng để màu trắng không? Vậy thì tôi sẽ dàn đều ra như này được không ạ? Ok, đã xong. Và sau khi đã chọn xong thì tôi chọn cả 3 layer và chọn thuộc tính là Ctrl G để group nó lại và chọn thuộc tính hòa trộn là gì? Được chưa? Sau khi hòa trộn xong rồi thì các bạn sẽ phải làm thao tác là gì? Tôi sẽ chọn cái màu đen đó và chọn thuộc tính là trở về normal. Đúng không em? Bây giờ người ta mới chơi trò như sau. Tôi sẽ vẽ một cái hình cho các bạn nhé, hình tròn. Nhưng nhớ là có phải layer này là layer để vẽ hình không? Đúng chưa? Bây giờ tôi hỏi bạn nhá, nếu tôi làm mềm vùng chọn được không ạ? Biết cách làm mềm không ạ? Shift F mấy ạ? Shift F6, cảm ơn em. Tôi sẽ chọn vào chuột phải, chọn vào feather có được không em? Đấy, kiểm tra lại cho nó nhớ thôi, 30, 20, ok. Và tôi được quyền đổ màu trắng không? Thì các bạn sẽ thấy là khi đổ màu trắng nó sẽ ra như này này. Nhìn này chưa? Và sau khi đổ màu trắng thì có phải nó ngay tức nó sẽ trở thành cái màu gì ạ? Được chưa? Thì lúc này chúng ta dùng công cụ M và chúng ta quét qua một nửa phần phía dưới, Shift M. Có thể xóa được như này không em? Nhìn này chưa? Rõ ràng các bạn có thấy là tôi đang ở trong gì đây không ạ? Cần Ctrl T kéo vào đây. Và cố gắng kéo theo chiều dọc của cái đôi giày chúng ta đang làm. Nhìn chưa? Các bạn có thích cái phát sáng chỗ này giữa không ạ? Thì các bạn chỉ cần dùng bút B cho tôi và tô vào đây này. Thế nhá, nhìn nhá, 100% này. Chúng ta đang dùng cái gradient của chúng ta đang làm màu này, chúng ta sẽ kéo vào đây. Đây, khóa nền lại và chúng ta tô lại. Xem nào. 10 mấy em? Ok, được rồi. Số vừa rồi của chúng ta Ctrl Z lại nhá. Có phải là cái này đâu? Đúng rồi, đây 6 mà. Và cái gradient của chúng ta là vẫn là gradient theo dạng này mà, đúng không? Group của chúng ta kiểm tra lại. Cái này của chúng ta đang chọn là 60, tôi để 100% cho các bạn, nhìn thấy chưa? Và các bạn dùng bút B cho tôi. Tô vào đâu? Tô vào cái phần này đúng không? Bỏ lên là thử tô nào. Thấy chưa? Sáng chưa? Vậy thì ví dụ như này, trong giờ lập ra lấy mới và chúng ta tô như này đúng không? Và chúng ta chọn vào Ctrl G thì có phải nó tự không được chui vào cái này. Chúng ta sẽ ấn vào Ctrl Z lần thứ hai. Đây, Ctrl Z lại. Thấy phần này nó sáng chưa? Và các bạn có thể điều khiển ép lại với nhau bằng Ctrl E, sau đó thì làm cho nó chìm vào nền bằng cách là tạo ra mặt nạ và lại dùng gradient và kéo. Gradient thì chỉ chọn vào basic đúng không? Rõ ràng cái trong đây đúng không? Đây là màu trắng này, kéo vào đây. Kéo vào đây.
Nhìn này chưa nha, các bạn có thể kéo như này thì kéo đến đâu thì cái phần sáng nó sẽ nằm ở đến đấy này, nhìn chưa. Đấy nha, sau khi đã có cái này xong thì bạn được quyền cầm cái đối tượng này và dùng kéo pin xuống này, kéo pin thì mất này, về này, giữ phím mang kéo sang đây và lại Ctrl T lại kéo ra. Tất nhiên tôi sẽ để cho nó chìm vào nền. Tiếp theo giữ phím mang lại kéo ở đây, kéo ra đây. Có nghĩa là đây là những cái chi tiết mà để chúng ta có thể tạo ra những cái đường thẳng hàng chéo như này, được chưa. Đấy nha, chúng ta sẽ chọn vào opacity theo kiểu bao nhiêu phần trăm, ví dụ 50%. Cái này chúng ta sẽ tích vào đây, chúng ta sẽ chọn vào 60%. Cái này chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta sẽ chọn 80%. Cái này thì tôi sẽ chọn tiếp theo. Đấy, có nghĩa là thực ra là bản chất thì chúng ta cứ chọn bao nhiêu phần trăm đến tùy của các bạn thôi. Ví dụ chúng ta sẽ chọn vào đây, đẩy vào đây. Đấy nhá, và có thể Ctrl T kéo giãn này ra, kéo dài ra như này được không ạ? Và có thể thu góc lại hay là như nào đó tùy các bạn, nhưng mà đây là những cái thứ mà chúng ta đang làm. Ok, các bạn hiểu cái này chưa? Với cái cách như này thì các bạn nhìn đến cái cách làm vỡ hình thì chúng ta sẽ làm theo phương pháp này nha. Vỡ hình thì chúng ta bắt buộc là phải có hai cái layer số 1 là hình thù của chúng ta sẽ phải làm sao to ra cái phần vỡ hình và giữ nguyên, được chưa. Em biết là người ta có thể tung theo dạng nước không, vỡ theo dạng nước không. Đó, phương thức thứ hai là cái ảnh của dưới của chúng ta phải là ảnh nguyên bản, để làm mặt nạ màu đen thì tích vào nó sẽ làm sao vỡ hình và biến mất đây ạ, được chưa. Vậy thì sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ đặt một cái chữ thôi, ví dụ T. Sau khi có chữ xong thì các bạn có thể kéo đây cho tôi. Và cái chữ này thì các bạn để ý cho tôi là gì ạ? Chúng ta sẽ chọn một cái chữ theo kiểu sport nhá. Chúng ta chọn một cái phông chữ thể thao đây ạ. Sau khi đã có xong phần này thì các bạn làm để ý cho tôi là tôi chỉ cần lập ra một nơi chuột phải chọn vào raster type là biến chữ trở thành đối tượng thường. Sau đó dùng công cụ M quét qua phần phía dưới, nhìn thấy quét qua phần phía dưới này chưa? Ctrl T kéo này xuống, Shift kéo, nhìn thấy chưa? Enter này, nhìn này chưa? Ctrl T tiếp theo nữa giữ Shift kéo đây, phát thử khắc nó sẽ dài ra. Có nhìn cái phần này của tôi chưa? Sau khi mà đã làm xong cái vị trí này thì chúng ta sẽ, ví dụ như nếu bạn không thích làm kiểu này thì bạn có thể làm theo kiểu vỡ hình nhá. Nhìn này, vỡ hình cũng được. Đây, vỡ hình thì chúng ta sẽ làm nha. Theo nguyên tắc rồi của cái này thì nó là màu trắng rồi, nên là chúng ta chỉ việc thực hiện mỗi thao tác là chữ của chúng ta là xong thôi. Chuột phải chọn vào đây số 5 là cái thằng này đúng không? Quên mất, chuột phải chọn vào số đây. Vỡ hình ra thì chắc chắn đầu tiên là tôi sẽ phải làm cái gì? Tại vì nó không phải là một cái ảnh nên bạn làm trực tiếp luôn là thủng hình trước. Thì có phải tạo mặt nạ không? B của chúng ta là bút gì? Đúng chưa? Và tích vào đây thì có phải nó thủng hình như này không? Được chưa? Và lúc này tôi sẽ đẩy 100% cho các bạn nhé. Ok, tôi tích vào đây. Có nhìn thấy nó vỡ một số chỗ và chúng ta sẽ đặt vào, đừng có cho vỡ hết là được. Nhìn chưa? Đấy, nó thủng hình cho chúng ta trước đã. Đấy, chữ của chúng ta nó rách rách này được không ạ? Thấy chưa? Bước 2 chỉ cần lập ra một layer mới và dùng bút B cho tôi, thì bút B này là màu trắng thì các bạn chỉ cần tích là xong này. Đấy. Có hiểu đoạn này không ạ? Nhưng mà đừng tích đều nhá, các bạn nhớ chưa? Đừng tích đều cho tôi. Hiểu cái này chưa? Đến phần này thì có nhiều người bảo thế nhưng mà những cái này nó trông nó bằng nhau, cái này thì có cách nào để cho dìm cái này nó chìm xuống không? Thì dễ quá, tại vì chúng ta sinh ra mặt nạ mà. Đây là phần vỡ ra đúng không? Vẽ thêm đúng không? Thì có thể dùng bút B. Và chắc chắn bút B này phải dùng cái bút hình tròn cho tôi, nhìn này, chỗ này. Bạn hãy dùng cho tôi một cái màu tên là màu ghi. Bạn tô đến đâu thì hình sẽ chìm lên đấy. Nhìn đây, chìm chưa? Có thấy xa gần không? Ok, vậy thì lúc này chúng ta thu nhỏ này, tích vào đây, chỗ này chìm vào nền này, nhìn này, tô này.
chỗ này chìm lên này, chỗ này trồi về nền này, nhìn chưa? Chúng ta có thể tăng cái giá trị này lên là bằng sáng như này đó. M thứ hai này ở cấp độ đây, M hơn này, M hơn. Các bạn có thấy là chúng ta vẫn điều chỉnh được xa gần của đối tượng không? Nhìn thấy chưa? Vậy thì sau khi mình làm xong như này thì mình mới làm ra một cái hiệu ứng chữ được như này được. Và tất nhiên đoạn cuối cùng của các bạn hãy đánh cho tôi một dòng chữ cực kỳ bé vào đây. T. Hãy chọn một cái phông chữ Roboto. Và Roboto xong thì tôi sẽ chọn cái nét chữ của nó tên là Thinh. Nét chữ cực kỳ mảnh. Tôi sẽ để vào đây. Và chữ này thì tôi sẽ để cho nó một cái màu, đó là màu đỏ. Màu đỏ nhá. Nhìn màu đỏ chưa? Nhìn chữ màu đỏ chưa? Sau khi đã chữ màu đỏ xong thì các bạn chỉ việc chọn T và giãn nó ra thôi. Giãn cách nó ra này, auto này. Đây là 30 này, nhìn thấy 30 chưa? Chúng ta tăng lên 100. Chúng ta có thể quét qua được nó không? Quét qua nó và giữ phím An nhé. Ấn nút sang phải là giãn sang bên phải này. Nhìn chưa? Đỡ phải quét qua đánh đây đúng không? Giữ An này, ấn nút sang phải của bàn phím, sang trái bàn phím. Biết nút sang trái sang phải không? Ok, sang đây. Và lúc này sau khi làm xong thì các bạn có đồng ý với tôi là tôi đã có một cái cặp như này không ạ? Cầm đây đặt giữa, quét qua một lần nữa, quét qua nha. Giữ phím An đẩy như này. Thế là chúng ta đã có được một cái phiên bản của poster liên quan đến nhìn cách nhàn chưa? Đấy nhá, hôm nay chúng ta có kỹ thuật là làm chữ nét vỡ ra này, được chưa? Có những người ta làm một kỹ tính nữa là người ta làm cho cái miếng bay phía trên ấy nó có bóng nó đổ xuống cái chữ nữa cơ, kiểu như ánh sáng chiếu vào đấy thì lại bạn này cực kỳ ok rồi. Lúc đó thì thực sự là sự tinh tế của các bạn trong nét bút, nhưng mà chúng ta đang nói phương pháp làm vỡ hình nó như thế này. Và vỡ hình thì hôm nay tôi đã dạy rồi. Phần thứ hai tôi dạy cho các bạn các loại bút luồng sáng và vẽ ánh sáng. Các bạn vẽ cho tôi được không ạ? Hiểu cái này chưa? Ok, chốt nhá.